Kính thưa quý thầy, kính thưa quý thầy dự trực tiếp và quý thầy online, chúng ta tiếp tục chương trình buổi chiều. Buổi chiều nay thì chúng ta sẽ cùng nhau là coi như đi về cái phần phương dược. Buổi sáng thì chúng ta đi về tính năng của thuốc rồi, thì chiều chúng ta đi về phần phương dược, và chúng ta cũng lược qua một số các cái phương thuốc mà trong các giáo trình thuốc nam đã có, để trên cơ chúng ta làm cơ sở để vận dụng. Cho nên là xin kính mời quý thầy chúng ta tiếp tục là phiên làm việc buổi chiều. Như lúc sáng chúng ta đã nói rồi thưa quý thầy, cơ sở để vận dụng thuốc nam vào điều trị để phù hợp với các văn bản pháp quy đã có, chúng tôi dựa vào danh mục vị thuốc y học cổ truyền ban hành kèm theo thông tư 40 năm 2013 TT-BIT ngày 18 tháng 11 năm 2013 và thông tư 05 2015 TT-BIT ngày 17 tháng 3 năm 2015 của Bộ trưởng Bộ Y tế. Trên cơ sở 30 nhóm thuốc đã được phân loại, chúng tôi loại trừ các vị thuốc bắc, bổ sung tính vị quy kinh của các vị thuốc nam để làm cơ sở vận dụng gia giảm linh hoạt. Thưa quý thầy, chúng ta cũng xin phép được nói lại là chúng ta có 8 phép, ngày xưa có 3 phép, bây giờ tới 30 lượng, tức là hơn đến gần là coi như là hơn đến là coi như 4 lần cái số đó. Thì chúng ta có là 30 nhóm thuốc, chia 30 nhóm thuốc là chia nhỏ 8 phép chữa bệnh, hãng thổ hạ hòa ôn thanh tiêu bổ, để làm ra có các cái nhóm thuốc. Thì trên nhóm thuốc đó là chúng ta vận dụng nó. Về cái phần tính vị quy kinh đó, thì thưa quý thầy, khi mà chúng ta vận dụng thuốc nam chặt chẽ, đúng tính vị và quy kinh của từng vị thuốc trong từng nhóm thuốc đó, thì chúng ta sẽ góp phần nâng cao hiệu quả điều trị của thuốc nam. Và khi hiệu quả điều trị tăng lên thì vị thế của thuốc nam của chúng ta cũng sẽ bước lên một tầm cao mới, xứng tầm như danh sư thuốc nam Tuệ Tĩnh đã dạy: tôi tiên sư kính đạo tiên sư, thuốc nam Việt chữa người Nam Việt. Đây là cái phần mà chúng ta lúc sáng chúng ta còn slide này chúng ta chưa hết, thì bây giờ đây chúng ta xong cái phần là coi như là tính năng của thuốc. Bây giờ chúng ta đi vào phần 2 là phần phương dược của thuốc. Chúng ta vận dụng tính vị quy kinh của thuốc nam để gia giảm các bài thuốc. Cái phần 2 này là phần phương dược. Thưa quý thầy, nghiên cứu thực tế việc vận dụng thuốc nam ở các vùng miền trên cả nước thì chúng tôi thấy phần lớn thầy thuốc nam của chúng ta chỉ làm theo kinh nghiệm cá nhân. Cái thứ nhất là hoàn toàn không xác lập hết chữa, làm căn cứ để lựa chọn vị thuốc hoặc bài thuốc. Cái thứ hai là tùy tiện gia giảm các vị thuốc không đúng tính vị và quy kinh của vị thuốc theo phép chữa nhất quán để nâng cao hiệu quả chữa bệnh của thuốc nam. Thì đó là cái này chúng tôi đi nghiên thực tế rất nhiều tỉnh thành ở trong cả nước. Thì bây giờ là có hai cái vấn đề như vậy, tức là thầy thuốc chúng ta là không có xác lập hết chữa, tức là chúng ta không xác lập được trị pháp. Khi xác lập hết chữa thì chúng ta sẽ có các cái chúng ta lập phương dễ dàng. Bây giờ nếu mà không có chúng ta không lập hết chữa thì chúng ta hầu như là chúng ta chúng ta sẽ không thể nào có cơ sở để trên cơ sở đó chúng ta lập phương được. Tức là như vậy, chúng ta nhớ là chúng ta phải là coi như lập ra cái phép chữa của bệnh đó. Ví dụ như bệnh đó là cái bệnh cần phải bổ thì chúng ta là coi như là cần bổ khí thì chúng ta lập trị pháp là bổ khí. Cần bổ huyết chúng ta lập trị pháp là bổ huyết. Cần thanh nhiệt lương huyết thì chúng ta là coi như dùng trị pháp thanh nhiệt lương huyết. Cần bình can thì chúng ta dùng cái trị pháp bình can. Chứ nếu chúng ta không lập cái trị pháp đó, không xác lập ngay từ đầu các trị pháp thì sẽ rất khó. Nhưng trong các cái giáo trình thi hầu như chúng ta ít được quan tâm về cái chỗ phép chữa. Nhưng đúng ra lập phép chữa đúng là đủ để biết cái người đó chữa bệnh rồi. Còn phương thuốc thì trong cả đời mọi người sẽ từ từ để đạt được những phương thuốc thích nghi của mình. Nhưng mà lập trị pháp là ngay từ đầu phải lập đúng. Lập trị pháp đúng có thể nó là đã đủ điều kiện để tốt nghiệp, chứ không phải học thuộc lòng cái bài để thi tốt nghiệp đâu. Không, cái đó sẽ làm cho chúng ta là coi như quá nhiều cái lệ thuộc. Mà chúng ta chỉ cần lập đúng cái pháp trị bệnh, cái pháp lập đúng thì chúng ta sẽ lập được phương. Thì cái đó chúng ta coi như là, cho nên người ta kêu là lý pháp phương dược, tức là chúng ta biện luận về lý luận, rồi chúng ta lập ra cái phép chữa, rồi chúng ta mới lập ra được cái phương thuốc, phương dược hay là phương châm, thì chúng ta lập ra cái phương. Thế vậy như vậy chúng ta phải nhớ là chúng ta từ lý luận chúng ta lập phép chữa, rồi sau đó chúng ta mới lập phương. Thì tuần tự của quá trình chữa bệnh nó y như vậy.
Nếu chúng ta là càng làm chặt chẽ, chúng ta càng sớm trở thành thầy thuốc, là coi như là có tay nghề, là có tay nghề cao, được tin cậy của bệnh nhân. Dưới đây tôi xin nêu cơ sở và cách giải quyết triệt để hai tồn tại bao đời đã khiến thuốc nam chưa vơi lên đúng tầm và đúng vị trí xứng đáng. Đó là thứ nhất, cái chúng ta biết rồi, chúng ta phải cố gắng cùng nhau bằng cách làm thế nào để chúng ta lập pháp cho tốt. Và cái thứ hai, chúng ta xử phương như thế nào. Mà một trong những cái xử phương đó, chúng ta chỉ cần có căn cứ để chúng ta gia giảm cái vị. Mà khi chúng ta đã có cơ sở khoa học để chúng ta gia giảm vị thuốc, thì hầu như là chúng ta đã đi trên con đường là coi như là con đường thênh thang chữa bệnh một cách là coi như là rất là nhẹ nhàng. Đấy là cái chuyện phép chữa và cách gia giảm vị thuốc khi dùng thuốc nam. Thì phép chữa thì thưa quý thầy, phép chữa đó, ngày xưa chúng ta có 8 phép chữa bệnh, cũng là 8 công dụng. Nhớ là phép chữa chính là công dụng. Cái phép chữa bệnh đó chính là công dụng của việc chữa bệnh. Thế cho nên chúng ta nhớ cái đó. Ví dụ như chúng ta có các cái phép chữa là hãn là làm ra mồ hôi, thổ là gây nôn mửa, hạ là làm thông táo bón đường ruột, hòa là điều hòa hoặc hòa giải, ôn là làm ấm nóng cơ thể, thanh là làm mát cơ thể hạ sốt, tiêu là làm cho tiêu hóa thức ăn, tránh trệ động đường tiêu hóa, bổ là bồi bổ cơ thể và chân khí. Ngày nay thì chúng ta biết rồi, ở Nam Bộ thì dùng thuốc nam theo toa căn bản. Ở Nam Bộ hiện nay thì đang dùng thuốc nam theo toa căn bản. Nhưng theo đà tiến bộ khoa học, khoa học đã ngày càng tổng hợp được thêm nhiều cây thuốc có tác dụng chữa bệnh tốt. Vì vậy, để quy nạp chính xác các công dụng chữa bệnh cũng chính là phép chữa của các vị thuốc. Các nhà nghiên cứu trong và ngoài nước thống nhất quy thành 30 nhóm cây thuốc. Và trong phần bài thuốc thì cũng có 30 nhóm bài thuốc chữa bệnh. Chúng ta xem lại danh mục các vị thuốc nam với 30 nhóm cây thuốc có kèm theo tính vị và quy kinh. Xin nói sơ một vài phép chữa, thưa quý thầy. Đó, cái phép chữa này là chúng ta gọi là phép chữa. Thuật ngữ Hán văn là trị pháp, thuật ngữ Anh văn là như thế này. Chúng ta lưu ý hiện nay, thưa quý thầy, hiện nay chúng ta có một cái tập của Tổ chức Y tế Thế giới, đó là tập thuật ngữ y học cổ truyền. Bây giờ y học cổ truyền không được nói một cách gần như tùy tiện nữa, mà bữa nay đã có danh pháp của Tổ chức Y tế Thế giới. Cho nên là khi mà Tổ chức Y tế Thế giới có danh pháp về thuật ngữ y học cổ truyền, thì như vậy họ mới chấp nhận là coi như điều trị, là coi như trả bảo hiểm y tế. Bởi vậy chúng ta đã có rồi. Chúng ta có mấy cái thứ nhất là về danh pháp về thuật ngữ y học cổ truyền. Cái thứ hai nữa thì mỗi thuật ngữ y học cổ truyền như vậy có 3 phần. Một phần thứ nhất là tiếng Việt, phần thứ hai là tiếng Anh, phần thứ ba là tiếng Tàu. 3 thứ tiếng trong cái danh pháp đó. Thì danh pháp này Tổ chức Thế giới in năm 2008. Đến hôm nay là chúng ta là coi như đến hôm nay là đã 2024 rồi. Thế như vậy là cũng đã được phổ cập 16 năm rồi. Cho nên đây là chúng ta có cái trị pháp thứ nhất là trị pháp phát tán phong hàn. Phát tán phong hàn là những cái vị thuốc dùng để chữa các chứng cảm mạo do lạnh. Cái phép chữa này dùng để chữa các chứng cảm mạo do lạnh, ho hen do lạnh, đau các cơ, đau thần kinh do lạnh. Đó, cái định nghĩa này nhiều lúc của Đông y chúng ta không có cái thần kinh, nhưng mà bởi vì đây là thuật ngữ của Tổ chức Y tế Thế giới nên có thêm cái chữ là đau thần kinh ở trong đó. Rồi phát tán phong nhiệt thì cũng vậy, dùng để chữa các chứng ngoại cảm phong nhiệt có tác dụng hạ sốt. Phát tán phong thấp là dùng để chữa các bệnh phong thấp, thì đó chúng ta có như vậy. Thì để sau này để tập làm cho quen á, thì các anh chị chúng ta là coi như là tải ở trên cái thư mục của trường về, rồi chúng ta coi như chúng ta cứ cóp cái trị pháp, chúng ta bỏ lên trên cái bệnh nhân đó, rồi chúng ta cóp các cái vị thuốc đó, chúng ta bỏ vào và chúng ta ra được cái bài thuốc đầy đủ tính năng. Chúng ta lần đầu chúng ta làm nó hơi chậm chút, nhưng lần sau chúng ta làm thuận lợi rồi, và chúng ta kê đơn cái chuẩn ngay. Thì đấy là cái cách mà chúng ta có thường ví dụ như tôi thì tôi sẽ làm này, tôi sẽ có 3 cái.
Cái thứ nhất là bản thân tôi sẽ có một cái danh mục theo 30 nhóm thuốc nam, theo 30 nhóm của trị pháp, thì tôi có đầy đủ một danh mục đó. Nếu cần chúng tôi list vào trị pháp đó, có tất cả cái mỗi trị pháp như vậy, có tất cả các vị thuốc. Một cái thứ hai chúng ta sẽ tự lập là gì thưa quý thầy? Chúng ta sẽ tự lập một cái danh mục cây thuốc theo alphabet. Ví dụ ai hỏi chúng ta một cái cây A chẳng hạn, thì chúng ta lật bằng A ra là chắc chắn cây đó là có thuốc ở trong đó, để chúng ta biết cái vị thuốc đó. Và trong vị thuốc đó thì nó có liên quan tới, nó chỉ cho ta biết là nó nằm trong nhóm thuốc nào. Đó là cái mà chúng ta phải chuẩn bị cho mình. Tức là chúng ta chuẩn bị một cái danh mục cây thuốc, tất cả cây thuốc đều có. Ví dụ như mình có tất cả danh mục như vậy, ví dụ như khoảng là 600 cây, chúng ta có danh mục 600 cây thuốc, chúng ta có hình ảnh đầy đủ, chúng ta có tên khoa học đầy đủ. Và ai hỏi chúng ta một cái gì, chúng ta chỉ list vào alphabet là chúng ta có, chỉ list vào cái mẫu tự là chúng ta sẽ có cái vị thuốc đó. Thế cho nên là anh chị, quý anh chị cứ từ từ làm thôi. Cái này thì mình cứ làm coi như hồi đó mình làm trong độ khoảng trên dưới 5 năm gì đó, cứ mỗi ngày làm dần dần rồi làm ra là nó có đầy đủ. Thì đến lúc đó chúng ta có đầy đủ cái danh mục mà mình cần để làm thuốc. Thì quý thầy chúng ta cứ từ từ làm thôi, không có việc gì phải nôn nóng cả. Thế, tương tự như vậy là chúng ta sẽ có những cái vị thuốc này. Trừ hàn là đi chữa các chứng bệnh gây lạnh trong cơ thể do phần dương, phần khí bị giảm sút, như rối loạn tiêu hóa, đầy bụng, chậm tiêu, nôn mửa, ỉa chảy, đau bụng. Và một cái trị pháp khác đó là trị pháp hồi dương chiếu nghịch. Chứ hồi dương chiếu nghịch này dùng để chữa các chứng do mất nước, mất mồ hôi, mất máu nhiều, gây ra hiện tượng thoát dương hay vong dương, choáng. Thuật ngữ chuyên môn bây giờ gọi là choáng trị tim mạch, sắc mặt xanh nhợt, tay chân lạnh, mạch nhỏ yếu chẳng hạn, thì đây chúng ta phải dùng cái trị pháp hồi dương chiếu nghịch. Nhưng cũng chưa thật với quý thầy là gì, nếu mà chúng ta chờ đến lúc mà sắc kịp cái thuốc hồi dương chiếu nghịch này mà để coi như cứu người bệnh, thì chắc là người bệnh không còn cơ hội được cứu sống nữa. Bởi vì cái quan trọng của chúng ta là gì? Trong hồi dương chiếu nghịch chúng ta phải làm ngay. Chúng ta phải làm ngay mấy việc. Việc thứ nhất là chúng ta làm mọi cái việc sẽ là điều đầu tiên. Chúng ta sẽ thực hiện cái phương pháp đây. Người bệnh có cái dấu hiệu này, có cái dấu hiệu vong dương, thì chúng ta hồi dương chiếu nghịch bằng các việc thưa các thầy rất đơn giản. Tức là thần đã đi vắng, thì điều đầu tiên là chúng ta lắp muối lên trên rốn, cứu cắt muối cái huyệt thần quyết. Bởi vì thần đi vắng thì mới có cái chuyện là coi như vong dương chứ. Việc thứ nhất. Việc thứ hai là cứu là coi như là đặc biệt là tập trung cứu vào cái việc đó. Chúng ta cũng đừng câu nệ thưa quý thầy, đừng câu nệ lúc đó là phải đi tìm ngải cứu, rồi phải là coi như là lấy điếu ngải. Rồi ngay lúc đó người nam chúng ta ai hút thuốc, xin thuốc, đốt một lô thuốc lên, rồi là coi như là hơi nóng cái việc thần quyết là đủ rồi. Cái lúc đó đừng có câu nệ là phải chờ, là coi như là phải tới điếu ngải mồi ngải chúng ta mới làm, không có thời gian đâu. Đó là cái thứ nhất, phải không? Cái thứ hai, sau khi người bệnh bắt đầu thấy ấm bụng của người bệnh rồi, thì lúc đó là cứu huyệt, là coi như là cứu huyệt. Lúc đó mới bắt đầu là châm thần môn nội quan. Từ sau thần đi vắng thì bây giờ mở cửa ra, nội quan là mở cái cửa bên trong ra, phải không? Rồi thần môn đẩy ông thần vào lại trong cửa nhà của mình, thế thôi. Phương huyệt là coi như là cấp cứu hồi dương chiếu nghịch là gì? Cứu cắt muối thần huyết, và là coi như châm thần môn nội quan. Còn nếu lúc đó ngay lúc đó mà coi như thấy người nóng, người nóng, chân tay nóng, thì lúc đó là bấm huyệt nhân trung và bấm huyệt thừa tương, cũng làm cho người ta tỉnh lại, không cần phải tới cái chuyện kia. Đó là trường hợp mà cảm nắng sốt. Còn trường hợp mà vong dương thì chúng ta phải cứu cái huyệt thần huyết. Nếu có muối thì tốt, nhưng trong lúc đó thì cũng đừng có chờ người ta phải có tiền có muối rồi mới cứu, mà ngay lúc đó là cứu việc là lấy thuốc lá. Không có thuốc lá thì vô nhà xin một nắm nhang ra đốt, rồi coi như rồi hơi lên là đủ, phải không? Cho nên cách chữa bệnh của thầy thuốc chúng ta là linh hoạt, không có coi như là chờ đợi cái việc phải đủ mới làm, mà làm ngay, làm khắc cái phương cần phải cấp cứu. Nên đó là phương châm coi như chúng ta phải thực hiện. Thì xin lưu ý cái đó. Lúc đó ngay chưa có muối thì ai đem muối lên sau thì đem, nhưng hơi nóng ngay cái rốn luôn. Nếu có bỏng cái rốn cũng chưa chết, nhưng mà nếu mà để chậm thì chắc chắn chết.
Thế cho nên lưu ý hai cái cách dịch này. Trong cái thuật ngữ y học cổ truyền nó có hai cái thuật ngữ y học cổ truyền khác nhau. Đó là gì? Bất trị giả tử, không chữa thì chết. Và thứ hai là tử bất trị, có chữa cũng chết. Hai cái từ này khác nhau hoàn toàn. Thế như vậy chúng ta đừng có để họ là gì? Đừng có để họ là coi như là bất trị giả tử, tội nghiệp, mà chúng ta phải chữa ngay lúc đó, có cái gì chữa cái đó, chứ đừng có chờ. Thì nếu có ngải thì chúng ta ngải, không có ngải thì dùng thuốc lá, không có thuốc lá dùng nhang, cùng lúc dùng nhang dùng kia cũng được. Thì lúc đó là chúng ta coi như chúng ta có thể làm được. Thì thông thường cái lúc đó sau khi bệnh nhân đã được cứu ấm ở vùng thần huyết thì thường bệnh nhân tỉnh lại, thì chúng ta châm thêm nội quan thần môn, thì châm đến như vậy là đủ. Còn nếu bệnh nhân thấy còn chân lạnh quá thì chúng ta có thể cứu thêm cái huyệt dũng tuyền. Thế thôi là chúng ta thực hiện cái hồi dương cứu nghịch, chứ đừng có chờ kia. Nhưng trong chỗ hồi dương cứu nghịch này xin phép được nhắc quý thầy là trong chỗ hồi dương cứu nghịch, quý thầy nhớ dùm cho hiện nay chúng ta có phương pháp là gì? Hiện nay chúng ta có phương pháp lễ. Vì vậy xin quý thầy là hãy là thầy thuốc trong trường hợp này. Thầy thuốc như thế nào? Tức là nếu lúc đó quý thầy gì sờ trán người bệnh nóng, sờ chân tay người bệnh nóng, thì có người lễ cho lễ. Bởi vì cái lễ đó làm không có làm phải người ta chết. Nhưng mà nếu sờ đầu lạnh, chân tay lạnh, hay là đầu nóng, chân tay lạnh mà để cho lễ, thì lúc đó sẽ làm thoát dương, và cái hiện tượng hồi dương chứng nghịch đây càng nặng thêm. Như vậy lúc đó chúng ta nhớ là chúng ta sẽ không cho cái người cắt lễ đó, là bởi vì ta là thầy thuốc mà, ta không cho người cắt lễ. Bởi vì sao? Bởi vì lúc này người bệnh đang là coi như dương không có, thì còn cắt lễ làm gì nữa. Cho nên lưu ý đi, tất cả mọi trường hợp cắt lễ là có 50% chết. Ở địa phương chúng tôi, và những cái năm mà đói khổ quá, thì có nhiều trường hợp là gì? Đi làm đến giờ ăn rồi mà vẫn phải dầm mưa để làm, đến khi bị nhiễm lạnh về rồi, đến khi bị nhận lạnh về nhà, thì thay vì về nhà là ủ ấm ăn một bát cháo nóng, thì ở nhà lại vẫn thực hiện cái phương pháp thời lúc bấy giờ nó hơi lạc hậu. Đó là gì? Đó là cắt lễ. Và cắt lễ xong sáng hôm sau người ta ngủ đi luôn, bởi vì dương không còn. Nên lưu ý cái đó. Chúng ta chỉ thực hiện cắt lễ khi mà người bệnh đầu nóng, chân tay nóng. Còn đầu lạnh, chân tay lạnh thì chống chỉ định cắt lễ. Lưu ý dùm cho chút, để coi như đó là. Mà nếu người ta cắt lễ trong cái trường hợp mà một cái người mà đã vong dương như vậy, thì chúng ta gì? Chúng ta tích cực can thiệp, không để cho người ta làm như vậy được. Bởi vì ta là thầy thuốc, ta biết hơn họ. Xin lưu ý cái đó trong chỗ hồi dương cứu nghịch. Đây chúng ta có những cái trị pháp tiếp như vậy đó, thanh nhiệt giải thử. Thì trường hợp này chúng ta hay gặp lắm nè. Hồi xưa mà mình chạy chơi, mà coi như chạy chơi nắng xong cái ngã ra trón ngất á, mấy anh mình về cấp cứu mình hay lắm. Biết sao? Khiêng vô trong mát, xong rồi lấy đất sét đắp lên cái rốn mình, xúc nhâm đái, tỉnh lại à. Đó là trường hợp là coi như đó là trị pháp gì? Trị pháp thanh nhiệt giải thử. Chạy chơi người đó xong ngất luôn. Chứ là mấy anh chỉ việc đem vô trong này, đem vô trong gốc cây mát, xong rồi đắp, coi như có đất sét thì đắp, không có đất sét đắp thường lên, thì súng nhau, mấy anh lớn súng nhau, xin lỗi, súng nhau tiểu lên cái rốn đó là tỉnh lại à. Có những cái cấp cứu mà bây giờ nhiều khi chúng ta không dùng, chúng ta nghĩ nó là hậu, cần gì, sống được là tốt rồi đó. Cho nên là xin lưu ý mấy cái chuyện những cái cấp cứu đó. Ví dụ như cấp cứu chẳng hạn, thì giờ chúng ta đang cấp cứu chảy máu. Cấp cứu chảy máu thì ở dưới đồng bằng Nam Bộ này có dừa, cái chỗ cái thân bệ dừa mà nó có cái lớp bám màu vàng chỗ thân dừa, nó cạo cái đó đắp lên rất là coi như cầm máu rất tốt. Hoặc là ở trong nhà có con nhện mà có con nhện ôm trứng á, ôm trứng lấy cái trứng nó xé ra, lấy cái trứng nó bọc lên cái chỗ vết chảy máu là cầm ngay. Đó là những trường hợp thông thường. Còn ngoài ra nữa thì là coi như là lông của cơ quan sinh dục nam có khả năng cầm máu tốt nhất
đó. Nói thuốc nam nhiều khi chúng ta cầm vậy. Vì chúng tôi là cấp cứu một trường hợp là coi như lúc đó là coi như là 2 giờ sáng rồi, mà ngày đó là ngày coi như là 2 giờ sáng, mà ngày đó lại là ngày coi như là nguyên đáng nữa. Cháu nó chơi thế nó làm vỡ cái ly, đứt một đường ở trong tay. Bố mẹ nó mang đi nhà thương, chờ lâu quá thôi mang qua thầy coi thí sinh sao, đâu có cách gì khác đâu. Nói thôi anh vô kia anh tự lấy thuốc của anh để nó đắp lên đó, nó bớt cái đắp lên cái tầm liền. Rồi mình nói với bố nó là thôi bây giờ chỉ có cách là bố chữa cho con thôi chứ đâu có gì đâu, đơn giản. Không? Cẩn thận những cái chuyện đó, nhiều khi chúng ta thấy chúng ta không tận dụng để chữa. Không? Và cũng nhân đây nói luôn cái bài thuốc mà chữa rong kinh cho phụ nữ, rong kinh kéo dài cho phụ nữ, thì phần phụ của cơ quan sinh dục nam nó lông nó là coi như đốt rồi tăng bột rồi uống là cầm nhanh nhất. Cầm nhanh nhất. Thế cho nên chúng ta đừng có chơi, đừng có nghĩ rằng thuốc kia. Cái người mà nói mà vừa sử dụng thuốc trên người nhiều nhất, tên ông đó là ông Trần Tạng Khí. Ông Trần Tạng Khí này ông chuyên dùng các cái bộ phận trên con người để chữa bệnh, nhưng về sau á, người ta thấy dã man, cho nên y giới lúc đó khai trừ ông ta ra khỏi y đoàn, không công nhận ông ta ở trong y đoàn. Cái tên ông ta là Trần Tạng Khí, một người chuyên dùng là coi như các cái bộ phận trên cơ thể người để chữa bệnh. Nhưng mà chúng ta không cần. Ví dụ chúng ta cần cầm máu ngay thì cách cầm máu đó đừng có chờ tới chỗ băng ép rồi này khác nữa, có sẵn cái thuốc đó. Hoặc là ví dụ như ai đây đã đi du lịch Singapore, Malaysia chưa? Chắc quý thầy ở đây gần Sài Gòn đi có một giờ bay qua đó mà, phải không? Rất là đơn giản. Ở bên đó có cái trò là gì? Có cái trò một người phụ nữ là chui vô ở trong cái lồng sống với lại 2.000 con bò cạp, phải không? Sống 2.000 con bò cạp, cứ sống 2 ngày là được coi như được 1.000 đô. Thế rất nhiều người tham gia cái trò này, tức là mặc đồ là coi như mặc đồ tắm thôi, ở với 2 con bò cạp 2 ngày được thưởng 1.000 đô. Ai xem cũng khâm phục hết. Nhưng mà đối với người thuốc làm biết thuốc đông y thì bình thường, không? Bởi vì cái gì? Bởi vì nói luôn thôi. Bởi vì cái mà chống lại cái sự đau nhức của nọc bò cạp á, là dịch tiết cơ quan sinh dục nữ. Như vậy cô ta có thuốc, cô ta đâu có sợ gì, đúng không? Rất là đơn giản thôi. Nếu ai mà coi như nếu mình chui vào đó mình bị cắn thì có nhức cả ngày, chứ còn cô ta thì cô ta có con kho thuốc của mình đó, thì đâu có việc gì đâu. Chỉ dùng chấm lên cái là coi như có cục bông vàng chấm lên cái hết à. Đơn giản. Không? Cho nên là đừng có nghĩ là coi như đừng có nghĩ là thuốc nam là cái gì cao xa lắm. Nó là những cái rất là cận kề và nó giúp ta trong trường hợp đó. Ví dụ chúng ta đi coi cái trò mà coi như đó là cái trò mà ngủ với bò cạp đó, ăn ở với bò cạp đó, chúng ta biết là nếu chúng ta biết được cái thương kỵ của bò cạp thì dễ dàng thôi đó. Cũng nhân đây thôi nói luôn, bởi vì chờ anh em chút thì nói luôn. Quý thầy biết không, có một cái huyệt chữa rắn cắn rất là tốt, đó là huyệt kim tân ngọc dịch. 2 cái huyệt kim tân ngọc dịch ở dưới lưỡi đó, 2 huyệt đó. Hồi nhỏ mình là ở vùng mình là cái vùng sông nước, cho nên là có một người là coi như đi chơi, cho nên chúng ta cứ chơi mấy ông thuốc thầy thuốc dạo, thầy thuốc bắc dạo, chúng ta hay chơi lắm. Bởi vì chơi mấy ông đó là sơn đông mãi vỏ này khác. Hôm đó có một người là coi như đi ra ruộng bị rắn cắn, khiêng về nhà, xui bọt mép, khiêng về nhà để trước sông, để trước cái đường đi ngang nhà mình đó. Xong rồi lúc đấy may quá sao có cái ông bán dạo, ông đi bán thuốc dạo, ông nói cho ông mượn cái đũa bếp, ông bơm lấy cái đũa bếp, ông cậy cái miệng lên, rồi ông xách cái kim tam đăng, ông chích ra 2 huyệt là coi như kim tân ngọc dịch. Thế là bệnh nhân là coi như tỉnh, thế là người bị rắn cắn này tỉnh lại. Cái đơn giản hả? Không? Lưu ý cái đó. Không? Có những cái là coi như trên người có sẵn. Thì đây là những trị pháp mà chúng ta thấy rồi. Đây, ví dụ như bình can tức phong, những cái trị pháp nó liên quan đây, do để chữa các cái chứng bệnh, để những vị thuốc này dùng để chữa bệnh can phong nội động gây ra, các cái chứng trúng phong, các cái chứng chóng mặt, hoa mắt, tức là chúng ta kêu là huyền vững đó, nhức đầu, mắt đỏ, tai phiền.
dễ cáu gắt, thì đó là chúng ta dùng cái thuốc bình can. Như vậy trong đó có vị thuốc bình can, có bài thuốc bình can, thì xin chúng ta lưu ý. Đó, thì 18 trị pháp thì có ở trong tài liệu rồi, có tài liệu rồi. Thì để chúng ta đi những cái từ nội dung khác nó linh hoạt hơn, còn nội dung nào cố định rồi thì chúng ta lướt qua thôi. Thế thưa quý thầy, cái mà chúng ta cần đó là cơ sở làm căn cứ khi gia giảm các vị thuốc. Thực chất là 30 phép chữa đã phân loại các vị thuốc nam theo tính và vị, cho nên cơ sở căn cứ khi gia giảm các vị thuốc chính là quy kinh của vị thuốc. Tự vì chúng ta ví dụ như thuốc phát tán phong hàn, chúng ta chọn vị có tính ấm rồi, cho nên là bây giờ chúng ta chỉ còn muốn gia giảm nó, chúng ta chỉ cần căn cứ vào là coi như tính vị quy kinh nữa là ok rồi, là rất đầy đủ rồi. Nhớ là 18 cái trị pháp, ví dụ như trị pháp phát tán phong hàn toàn là những vị tính nóng, phát tán phong nhiệt toàn là những vị có tính hàn. Đó, chúng ta có cái vị rồi, có tính có vị rồi, bây giờ chỉ còn có mỗi cái chúng ta gia giảm nó theo quy kinh là xong. Ví dụ sau khi chọn dùng bài thì chọn dùng bài thuốc phát hãn giải biểu, bài số 2 trong 30 bài thuốc nam gửi kèm. Với các vị thuốc nam có tính nóng và ấm, tân ôn, phát hãn giải biểu của nhóm thuốc phát tán phong hàn. Đây chúng ta có bài thuốc đây. Chúng ta có bài thuốc gồm có là coi như 5 vị. Vị thứ nhất là tử tô. Nhớ là tô diệp là lá tía tô, còn tử tô là hạt tía tô. Tử là hạt, đây chữ này rút tô là hạt. Xin lưu ý, nên là tử tô là hạt tía tô. Còn hương phụ là củ gấu, trần bì là vỏ quýt, thông mạch là hành tâm, sinh khương là củ gừng tươi. Chúng ta có coi như 5 vị thuốc. Giả sử là chúng ta chọn cái bài này có 5 vị thuốc như thế này. Bây giờ cái chỉ định bài thuốc của Viện Đông y Hà Nội, người ta chỉ định như thế này: nếu có đầy bụng, nôn ọe hoặc ỉa lỏng, kim thấp ở trong thì chúng ta thêm phát tương bán hạ để trừ thấp. Nếu có đau đầu thì thêm bạch chỉ, mạng kinh tử. Nếu phiền nhiệt, hàn nhiệt đều nặng, đau mỏi người, không ra mồ hôi, ngoại hàn lý có uất nhiệt thì chúng ta thêm thạch cao. Xin lưu ý là chúng ta có là như vậy. Ở đây chúng ta có một cái vị thuốc mà chúng ta lâu nay chúng ta không dùng, đó là vị ít dùng, đó là vị mạng kinh. Mạng kinh tử là cái quả mà chúng ta thường dùng. Cái quả này người Việt chúng ta hay gọi là quả Quan Âm, tức là công dụng chữa nó rất tốt. Cái tính của vị Quan Âm này là tính nó là mát. Cái cây mạng kinh tử này rất dễ trồng, chặt cành cắm xuống là nó lên thôi. Vì vậy là coi như hôm nọ mình xin anh Đức ở đây, mình xin Lương Y Lê Công Đức ở đây một cành về mình trồng, bây giờ nó mọc là coi như nhiều cây, là coi như rừng ở trong nhà luôn. Thế thì anh em là coi như là cố nào lúc nào nó cần thì lấy cái hạt mạng kinh, cái cây mạng kinh tử này là trồng. Chúng ta trồng nó để chúng ta thay cái vị phòng phong trong thể nhiệt. Bởi vì vị phòng phong chúng ta có thay trong thể hàn rồi, đó là thay bằng quế chi, đúng không? Nhưng mà bây giờ là chưa có vị thay phòng phong trong thể nhiệt, đó là mạng kinh tử. Đó, thì xin lưu ý là coi như quý thầy chúng ta. Thì ở đây chúng ta có như vậy đó, chúng ta có 5 cái vị ban đầu như thế này. Bây giờ 5 vị ban đầu như thế này chúng ta gia giảm theo kinh lạc. Xin quý thầy chúng ta lưu ý. Chúng ta có thể căn cứ quy kinh từ 9 vị thuốc của nhóm thuốc phát tán phong hàn để gia vị cho bài thuốc. Nếu ho, đau bụng, tiêu chảy, chúng ta gia thêm bạch chỉ. Vì bạch chỉ quy kinh vị và kinh đại trường. Chúng ta chọn thêm. Ngoài cái công dụng kia, chúng ta căn cứ vào tính vị quy kinh đó chúng ta chọn. Nếu có ho, đau bụng, tiêu chảy, chúng ta dùng thêm bạch chỉ, vì nó quy kinh vị và kinh đại trường và phế. Hoặc là chúng ta gia sinh khương, bởi vì sinh khương cũng quy kinh phế, tỳ và vị. Chúng ta có cái cách để chúng ta gia giảm rõ ràng. Còn khi mà nếu chúng ta ho, đau tức sườn thì chúng ta dùng thêm kinh giới. Bởi vì sao? Bởi vì kinh giới quy kinh phế là ho và can là đau tức sườn.
Đấy là chúng ta chọn cái vị thứ hai. Hoặc là thứ ba, nếu trong trường hợp cảm lạnh này mà đau nhức cả người thì chúng ta dùng thêm quế chi, vì quy kinh bàng quang. Kinh bàng quang đi dọc từ đầu xuống suốt cả người ở dưới chân, cho nên chúng ta dùng thêm vị quế chi, cành quế. Như vậy như quý thầy chúng ta gia giảm được chưa? Chắc chắn là mình tin chắc rằng quý thầy gia giảm được, đúng không? Có cơ sở để gia giảm, bởi vì chúng ta có đầy đủ 30 nhóm thuốc rồi, nhóm thuốc nam không rồi. Bây giờ chúng ta căn cứ một bài thuốc nam, chúng ta hỏi thêm triệu chứng nữa, rồi căn cứ triệu chứng đó chúng ta nhìn cái kinh nó đi, cái đường kinh nó đi như thế nào, chúng ta chọn thêm cái vị thuốc của cái kinh đó, và chúng ta sẽ chọn được cái bài thuốc, chọn được bài thuốc nam ưng ý, đúng chưa quý thầy? Đó là cái mà chúng ta sẽ chọn được, chúng ta sẽ làm được. Đây ví dụ như quý thầy thấy là bạch chỉ, nó vào vị đại trường và phế, kinh giới vào phế và can, sinh khương vào phế tỳ và vị, quế chi vào tâm phế và bàng quang. Bây giờ chúng ta đi tới một phần nữa, đó là phần các nghiệm phương thuốc nam điều trị một số bệnh thường gặp. Đây là chúng ta chưa nói tới chuyện các bài thuốc, mà chúng ta đi tới các nghiệm phương của các vị thuốc nam thường gặp. Ở đây chúng tôi có lựa chọn. Chúng tôi lựa chọn là chúng tôi sẽ dùng gì? Chúng tôi sẽ dùng độc vị thôi, để quý thầy thấy rằng là thuốc nam chúng ta vô cùng hiệu quả. Đó là chúng tôi đơn cử ở đây chúng tôi dùng độc vị. Độc vị trong khối ngũ là gì thưa quý thầy? Là đơn hành, tức là chỉ dùng có một vị thuốc. Trong trường hợp thứ nhất chúng tôi dùng để chữa cái gì? Trường hợp thứ nhất là chúng tôi đơn hành là chúng tôi dùng một vị thuốc nam thôi, mà chúng tôi chữa bệnh viêm dạ dày. Bệnh viêm dạ dày là mã trong ICD-10 là K29. Chúng ta nhớ cái này. Bữa nay chúng ta tự trang bị cho mình một cái tập là ICD-10. Trong tập ICD-10 đó nó có ghi tất cả các cái bệnh lý, hoặc là mua một cái đĩa ICD-10 chúng ta bỏ vào, chúng ta tra ra cái kia ra. Vì sao vậy? Bởi vì hiện nay khi mà bệnh nhân của chúng ta khám ở các bệnh viện thì bao giờ cũng được ghi theo cái mã ICD-10 trong cái giấy xuất viện. Thế như vậy chúng ta nắm chắc được cái bệnh mà tập thể trước đã chẩn đoán để làm cơ sở cho việc chữa bệnh này. Bởi vậy chúng ta phải xâm nhập là chúng ta ICD-10. ICD-10 có ICD-10 cũ, tức là chỉ có bệnh y học hiện đại, y học Tây y thôi. Nhưng ICD-10 mới đây, từ tháng 7 năm vừa rồi, từ tháng 7 năm vừa rồi thì đã có ICD-10 của y học cổ truyền. Chúng ta lưu ý, chúng ta phải cập nhật thôi, buộc phải cập nhật kiến thức của mình như vậy thôi, chứ không cách nào khác. Thì như vậy cái bệnh viêm dạ dày này mã nó là K29. Cái bệnh đau dạ dày do thực nhiệt. Như chúng ta đau dạ dày chúng ta có mấy thể. Ở đây chúng tôi muốn qua một trường hợp chữa đau dạ dày để thấy rằng là việc chữa bệnh nó có rất nhiều thể, và không bao giờ có một bài thuốc của một nhà thuốc nào có thể chữa mọi bệnh đau dạ dày đâu. Không có đâu. Nếu có chỉ biết thôi, nó thẳng với nhau như thế. Chỉ có một bài thuốc duy nhất, đó là coi như một bài thuốc duy nhất, chỉ bài dạ dày chỉ chữa được một thể thôi, chứ không thể là chữa được mọi thế đau dạ dày đâu. Không có đâu. Có cái đó là chỉ có nằm mơ thôi. Thế nên xin phép là được nói về cái đau dạ dày do thực nhiệt. Đau dạ dày do thực nhiệt thì triệu chứng như thế nào? Triệu chứng nó là vùng thượng vị nóng rát, nôn ra dịch màu vàng, cự án, tức là sờ vùng dạ dày đau, táo bón, chất lưỡi đỏ, rêu lưỡi vàng, mạch hoạt. Thường xét nghiệm Helicobacter pylori dương tính, tức là HB dương tính. Viết tắt cái chữ Helicobacter pylori là HB, thì thường là HB dương tính, thuộc phạm vi bệnh gì? Bệnh vị quản thống của Đông y. Cái thể bệnh là vị trước nhiệt. Đây, thể bệnh vị trước nhiệt. Trước là bị đun đốt, tức là gì? Nhiệt nó đun, nó đốt cái dạ dày, gọi là vị trước nhiệt. Cái thể bệnh nó là vị trước nhiệt. Đây, thế chúng ta dùng thuốc gì thôi đây? Dùng một vị thôi. Phép chữa là thanh vị hỏa.
Chúng tôi dùng phép chữa là thanh vị hỏa, và chúng tôi dùng gì? Dùng bột sắn dây, thuộc cái nhóm dược liệu gì? Nhóm dược liệu phát tán phong nhiệt. Nếu mà lọc cái danh mục ra thuốc phát tán phong nhiệt thì các anh chị sẽ gặp cái vị gì? Gặp cái vị là cắt căng. Liều lượng dùng như thế này thưa quý thầy, mỗi lần 4 muỗng cà phê tương đương với 12 gram bột sắn dây, khuấy tan trong 100 ml nước, tức là nửa bát, nửa chén theo miền Nam, hoặc là nửa bát theo miền Bắc. Mỗi nửa chén nửa bát như vậy là 100 ml. Thế chúng ta lấy gì? Lấy bột sắn dây thôi, khuấy trong nước là đun sôi để nguội, tức là trong nước đã nguội rồi đó, khuấy bột lên uống sống. Uống sống như vậy, chúng ta uống sống mỗi ngày 2 lần. Lúc đầu rồi chúng tôi thời gian dùng thuốc, lúc đầu chúng tôi yêu cầu người bệnh dùng thuốc đúng 1 tháng, rồi sau đó là nghỉ 2 tuần rồi xét nghiệm HB lại. Về sau thực tế chúng tôi chỉ cần uống 20 ngày xét nghiệm lại là HB đã thay đổi rồi. Đây chúng ta có vị thuốc và vị thuốc cắt căng. Ở đây nếu dùng bột thì sẽ bị nhầm lẫn. Lý do là bởi vì là coi như bột thì bột gì còn ở đây cũng giống nhau cả, cho nên mình mới chọn đây là cái lát sắn dây để cho nó minh họa thôi. Chứ thực ra chúng ta phải dùng bột sắn dây. Xin lưu ý. Sau gần 200 trường hợp thực nghiệm ở tại Bệnh viện Đại học Y Dược Hoàng Anh Gia Lai thì chúng tôi khẳng định với quý thầy rằng chỉ trừ trường hợp bột sắn dây giả thôi, còn dạ dày HB dương tính uống bột sắn dây đỡ đúng chắc chắn khỏi sau 15 ngày dùng thuốc. Thì xin lưu ý. Như vậy chúng tôi nói đây là liệu chừng là bột sắn dây giả. Kết quả Helicobacter pylori chuyển sang âm tính sau 20 ngày đến 30 ngày, chỉ dùng một vị thuốc nam của nhóm thuốc phát tán phong nhiệt. Chúng tôi xin đơn cử kết quả xét nghiệm HB trước và sau khi uống bột rễ sắn dây. Đây chúng ta có nè. Người bệnh này trước khi đây dương tính, HB dương tính, ngày điều trị là ngày 16 tháng 4, ngày mà coi như làm xét nghiệm nó HB đó là 16 tháng 4 năm 2015. Chúng tôi chỉ cho uống một vị sắn dây duy nhất. Và vì sao chúng tôi đưa cái đơn cử cái này? Bởi vì đây là bố nuôi của tôi, ông ta không dùng cái thuốc gì mà tôi không có đồng ý, cho nên chắc chắn rằng là kiểm tra là nó đúng. Cho nên là sau khi uống 20 ngày thì đến ngày 27 tháng 5 năm 2015 thì lần đầu thì chúng tôi đã dùng 1 tháng cho nghỉ 2 tuần rồi mới xét nghiệm lại. Cho nên xét nghiệm vào ngày 27 tháng 5 năm 2015 thì đây âm tính, HB âm tính. Như vậy thuốc nam là hay dở? Thưa quý thầy, cực hay. Bởi vì nếu quý thầy muốn chữa mà HB Helicobacter pylori mà muốn chuyển nó từ dương tính sang âm tính đó, là chữa kháng sinh đó, là phải cả tháng, 2 tháng. Trong khi đó là thuốc đông y chúng ta là chỉ dùng coi như bột sắn dây đó, uống như chơi nhưng mà hiệu quả thật. Xét nghiệm là âm tính này. Và chúng tôi không tin theo cái kiểu là coi như nói thì gửi được, mà là xét nghiệm hàng trăm người trước và sau khi uống thuốc, uống là bột sắn dây để biết là nó thực sự âm tính, để mà có cái kinh nghiệm để nói lại với quý thầy đây là như thế. Ở chúng ta thấy hay không? Chữa được. Nhưng mà chúng ta nhớ một điều là gì? Chúng ta nhớ một điều là đông y chúng ta không chữa cái nguyên nhân gây bệnh là vi khuẩn. Đông y chúng ta chữa gì? Chúng ta chữa cái trị pháp hồi nãy là gì? Phát tán phong nhiệt, chứ không chữa cái con Helicobacter pylori gì cả. Chỉ chữa phát tán phong nhiệt, nhưng tự khắc con Helicobacter pylori phải chào thua. Đó là một cái ví dụ thứ nhất trong cái thể dạ dày này. Bây giờ tới một thể dạ dày thứ hai, thể dạ dày do khí uất. Cái thể đau dạ dày này là thể đau do khí uất thì thưa quý thầy nè, vùng đau đầy trướng, đau ê ẩm, hơi, buồn nôn hoặc nôn mửa, bụng cồn cào, nôn ra nước chua, miệng đắng, ăn uống không tốt. Khi có chuyện uất ức giận dữ thì trướng và đau tăng lên rõ rệt. Rêu lưỡi trắng mỏng, mạch hoặc vàng, mạch huyền.
Đây là bệnh do là cái đau dạ dày do khí uất. Cái chỗ này thì cái người bị bệnh này thì thưa với quý thầy, chúng ta phải nói thực tế là gì? Người bị bệnh đau dạ dày do khí uất này chiếm phần đông là nữ giới. Bởi vì sao như vậy? Bởi vì chúng ta đi làm về sau 8 tiếng ở cơ quan, chúng ta làm về chúng ta chỉ việc là bật tivi lên rồi là coi như là lướt điện thoại. Trong khi đó người vợ là đầu tắt mặt tối để có mâm cơm cho vợ, cho chồng, cho chồng, cho con. Một ngày không sao, 2 ngày không sao, nhưng ngày thứ 3 đã hơi uất ức rồi, đừng nói là cả đời. Thì cái khí uất đó nó là nguyên nhân gây ra chứng dạ dày do khí uất. Như vậy là cái dạ dày do khí uất là 90% là do coi như là các ông xã không làm nội trợ giúp bà xã. Đó là cái nguyên nhân cần phải chữa cái tâm lý trước, chữa cái bệnh lý sau. Thế giờ muốn chữa sau đó thì như vậy cái gì? Thì bê cũng sắn tay áo vào, phụ giúp coi như việc đun bếp nấu ăn, thì lúc đó là coi như là cái tình trạng khí uất của vợ mình nó giảm ngay. Chúng ta nói với nhau như vậy đó. Thì cách chữa ở đây khí uất thì chữa như thế nào thưa quý thầy? Cách chữa của nó là lý khí hòa vị. Cách chữa là lý khí hòa vị. Cái chuyện mà lại xuống bếp làm nó cũng là giúp cho cái chuyện lý khí đó. Bây giờ chỉ cần dùng thuốc hòa vị là ổn. Thế thì cách chữa của nó là gì? Thuốc dùng cũng dùng độc vị thôi. Đó là bột rễ nghệ, uất kim, nhóm dược liệu hành khí. Lấy lật cái nhóm dược liệu hành khí ra thì sẽ có cây uất kim. Uất kim là nhớ là rễ nghệ. Thế uất kim là gì? Uất là chứng uất đây. Kim là vàng, kim là vàng, uất kim là vàng để chữa uất. Nhưng nhớ là không phải cái củ nghệ nha, radix là cái rễ nghệ. Nhớ là cái rễ nghệ chứ không phải cái củ nghệ đâu. Thế thì dùng thế nào? Mỗi ngày dùng một muỗng cà phê tương đương với 3 gram, là coi như là uất kim, uống bằng nước đun sôi để nguội. Chúng ta dùng bột đó, như vậy là uất kim gì? Uất kim chúng ta tán bột ra, rồi chúng ta mỗi lần chúng ta dùng 3 gram, uống với nước đun sôi để nguội. Ngày chúng ta uống 2 lần, cách bữa ăn 2 giờ. Chúng ta ở đây chúng ta lưu ý một chút về chỗ cách bữa ăn 2 giờ. Tại sao chúng ta dùng cách bữa ăn 2 giờ thưa quý thầy? Bởi vì sinh lý hệ tiêu hóa sau 2 giờ thì cái thức ăn mà đã uống trước đó 2 giờ nó sẽ xuống ruột non. Nếu mà uống một cái vị thuốc nào đó lên trên dạ dày thì thuốc và thức ăn không có trộn lẫn nữa. Mà thuốc và thức ăn không trộn lẫn thì chúng ta không phải kiêng cữ gì cả. Đó là lý do tại sao chúng ta phải cho bệnh nhân uống thuốc cách bữa ăn 2 giờ. Nếu chúng ta cho thuốc của chúng ta cho bệnh nhân uống xong ăn liền thì thuốc và thức ăn sẽ trộn lẫn ở trong dạ dày. Và như vậy sự tương kỵ rồi sự tương phản rồi sự tương này khác, chúng ta phải kiêng cữ lung tung nhưng mà chưa chắc người bệnh bớt. Vì vậy để cách tốt nhất là chúng ta cho bệnh nhân của chúng ta uống thuốc cách bữa ăn 2 giờ. Để chi? Để tăng cường để cái chuyện là thuốc hấp thu ở trên dạ dày thì nó hấp thu, hay là xuống ruột non rồi chúng ta ăn ở trên, hay chúng ta ăn ở trên rồi thức ăn xuống ruột non rồi chúng ta uống trên dạ dày. Hai cái thuốc và thức ăn ngăn cách nhau, không có trộn lẫn nhau, hiệu quả thuốc cao hơn và không phải kiêng cữ gì cả. Xin quý thầy lưu ý cho sử dụng cái sinh lý của dạ dày để cho uống thuốc theo cách 2 giờ. Đây không phải cái này là cái củ nghệ, tức là cái phần này là phần thân rễ, còn cái đây là cái rễ nghệ. Ở cái đầu nó có một cái thì cái này là cái mới gọi là uất kim. Lưu ý trên uất kim là cái rễ của củ nghệ chứ không phải là cái củ nghệ. Lưu ý hai cái tính dược này hoàn toàn khác nhau. Cái rễ nghệ này là chữa uất và là vị nó là mát, còn cái củ nghệ đây là vị cay tính ôn, hai tính chất khác nhau hoàn toàn.
Lưu ý cái này, đúng không? Đây, để minh họa cho nó rõ thì đây là cái thân rễ của nghệ, tức là củ nghệ, và đây là cái rễ nghệ uất kim này. Radix là cái rễ của nghệ, và đây là rhizoma là thân rễ. Thân rễ là coi như là cái mà chúng ta thường gọi là củ nghệ. Cái củ nghệ này tên thuốc là khương hoàng, còn cái rễ nghệ tên thuốc là uất kim. Trên thị trường chúng ta mua thấy hai bị y như thế này. Đây là uất kim, xin nhớ cho nghe, uất kim. Chứ nếu trong trường hợp này chỗ uất mà bằng coi như là bằng cái củ nghệ thì không khỏi, bằng cái củ nghệ thì không khỏi. Còn uất kim, uất là gì? Uất là uất ức, kim là vàng để chữa uất ức, cho nên tên uất kim. Uất kim tính hàn. Khương hoàng là củ nghệ tính ấm và bị cây tính ấm, còn đây là bị cây nhưng mà tính hàn. Xin lưu ý cái đó. Để như vậy chúng ta qua hai thể đau dạ dày rồi. Một thể là do uất ức, một thể là do nhiệt, có Helicobacter pylori dương tính. Bây giờ tới thể thứ ba là do tỳ vị hư hàn. Đau dạ dày do tỳ vị hư hàn thì chúng ta cũng chỉ dùng độc vị thôi. Đó là gì? Chúng ta dùng củ nghệ. Đây chúng ta dùng bột nghệ khương hoàng. Chúng ta dùng nó. Phép chữa của chúng ta là gì? Tỳ vị hư hàn thì chúng ta dùng phép chữa là ôn trung kiện vị. Ôn là ấm ở trong và làm mạnh dạ dày. Thế chúng ta chữa nó bằng cái vị kia thì chúng ta dùng bột nghệ, tức là khương hoàng đó. Chúng ta trộn với mật ong, chúng ta bê thành viên 4 gram. Mỗi ngày chúng ta uống 2 lần, mỗi lần 2 viên, uống sau bữa ăn 2 giờ. Đó. Thế vì quý thầy thấy gì trong ba chỗ này? Sở dĩ tại sao mình chọn cái ví dụ này? Mình chọn cái ví dụ này là thưa quý thầy, hiện nay tất cả mọi bệnh đau dạ dày đều uống bột nghệ, tinh bột nghệ. Nhưng bột nghệ, tinh bột nghệ chỉ chữa được chứng dạ dày do tỳ vị hư hàn. Mà tỳ vị hư hàn thì sao? Đau lâm râm buồn thượng vị, thích nóng sợ lạnh, không? Thích nóng sợ lạnh. Thời tiết nóng hay chùm nóng thì giảm đau, gặp lạnh thì đau tăng, ấn vào thì dễ chịu, nôn ra nước trong. Người mỏi mệt, ván đầu, đi tiêu lỏng, chất lưỡi nhạt, rêu lưỡi trắng mỏng, mạch ư trì hoặc là mạch tế. Đây, cái triệu chứng này là triệu chứng do tỳ vị hư hàn. Thế như vậy hầu như tất cả trên mạng hay trên hệ thống mạng hay trên coi như các nhà sản xuất của chúng ta đều tuyên truyền mỗi một thứ, đó là chữa gì? Bột nghệ, tinh bột nghệ chữa được mọi chứng đau dạ dày. Thế sao? Nếu như là chứng dạ dày do nhiệt mà uống bột nghệ thì sao? Nhiệt ngộ nhiệt, phải không? Còn nếu mà chứng uất nó chưa sinh nhiệt mà uống khương hoàng vào thì sao? Thì nó sẽ vừa uất rồi vừa nhiệt, thấy không? Thấy khổ chưa? Nó không thể dùng được, không dùng thay được. Như vậy ba thể đau dạ dày này hầu như ba vị thuốc này không thể chia sẻ cho nhau được. Nó chỉ có vị thuốc nào chữa bệnh nào dứt khoát thôi. Đó, đặc tính của thuốc nam là như vậy. Nếu chúng ta tận dụng được đặc tính của thuốc nam này thì việc chữa bệnh của chúng ta sẽ vô cùng có hiệu quả, đúng không? Nó chi tiết đến mức như vậy. Cho nên là cái chú đích của mình khi mình chọn ra để mình nói một bệnh đau dạ dày như vậy, bởi vì mình thấy sao? Một cái nhà sản xuất nào đó sản xuất ra thuốc đau dạ dày là chữa mọi thể đau dạ dày, không có đâu. Chỉ chữa được một trong ba loại này thôi. Chỉ chữa một trong ba loại này thôi, không chữa được tất cả mọi thể đau dạ dày đâu. Và đừng có coi như đừng có cố đi tìm một cái bài thuốc chữa mọi loại đau dạ dày. Thì xin báo cáo, xin cho quý thầy mục đích của cái này. Mà quý thầy thấy gì ở đây nè? Tất cả những bài thuốc này chúng tôi không trích từ kinh nghiệm cá nhân đâu, chúng tôi trích từ thực dụng trung y nội khoa học. Thực dụng trung y nội khoa học. Tổng thẩm là ông Hoàng Văn Đông, nhà sách khoa học kỹ thuật Thượng Hải, xuất bản năm 1997, trang 184-86.
chứ không phải chúng tôi dùng kinh nghiệm cá nhân tôi đâu, phải không? Mà chúng tôi dùng kinh nghiệm đó coi như đã được coi như là tổng kết và chúng tôi kiểm chứng rồi mới đưa cho quý thầy, rồi mới trao cho quý thầy. Đấy, quý thầy thấy nó như thế. Muốn quý thầy nói là gì? Mỗi vị thuốc nam nó có một đặc tính của nó, chúng ta cần phải là bám sát cái đặc tính của thuốc nam của chúng ta để chúng ta đưa nó vào đúng với bệnh, không? Chứ không phải mọi trường hợp đều chữa được nghệ. Bột nghệ chỉ chữa được để tỳ vị hư hàn. Muốn biết hư hàn hay không hư hàn dễ lắm. Đau dạ dày chỉ việc là coi như là đau dạ dày do thể, coi như do thể nhiệt, không? Mà đưa một cái ly nước nóng, đưa một ly nước nóng áp lên trên cho bụng, đau tăng lên liền. Không? Nếu mạch đồ thì còn lơ mơ thì chỉ việc đưa một ly nước nóng áp vô, thấy đau tăng lên là bệnh dạ dày thực nhiệt. Nếu mà đưa vào mà thấy chứng đau dạ dày này thấy dịu đi, không? Cơn đau ở kia thì đó là đau dạ dày do hư hàn. Đừng có công nghệ gì cả, không cướp hải mạch đâu. Có nhiều cách mà chúng ta áp dụng được, không? Còn uất là dễ đau mà coi như là để ý để chọc bà xã, bà xã giận chút, tự nhiên bà xã tối bà xã nằm giường coi như cái thang đau bộ, cái thang đau dạ dày. Đừng có bỏ qua đó, cứ nghĩ rằng bà cứ nghĩ rằng vợ mình nó là họ dẫn mình nó dỗi cho không, đấy là út thật đấy. Út nó đau nặng lên, út đó nếu để là ngày mai nó đau nặng lên. Lưu ý cái đó. Và cái chứng út của phụ nữ nó không chỉ trong một cái tạng không đâu, nó không chỉ cái dạ dày, phú dạ dày đâu, nó cái út của nó liên quan tới gan, tới coi như là tới gan, tới mật, tới là coi như là các cái tỳ vị nữa đó, và cả một cái phần phụ của phụ nữ nữa. Vì vậy chúng ta đừng để người thân yêu của chúng ta bị uất ức. Đấy, chỉ nhắc nhau là như thế. Đấy, quý thầy thấy đây bột nghệ Phương Hoàng, thân rễ, Rizoma là thân rễ đó. Cho nên chúng ta đừng có nói chuyện là coi nhiều thuốc theo cái cách không có phiên phiến. Thuốc nam ta nó có một cái giá trị rất hay của nó, nhưng giá trị đó phải được là coi như là phải được suy xét một cách thận trọng để dùng. Bây giờ thứ hai nữa, một ví dụ nữa, đó là bệnh dung đũa. Trước cổng trường ta đây nè có cái cây gì? Có cái cây sửu quân tử. Ngay cổng trường này có một bụi nữa, bụi sửu quân tử ở trước cổng trường nữa. Thì bụi sửu quân tử này nó sẽ gì? Chúng ta chữa bệnh dung đũa thì chúng ta dùng thịt quả dung sửu quân tử. Trong cái nhóm thuốc trị dung sáng, trong cái nhóm thuốc trị dung sáng thì có cái quả sửu quân tử. Thì chúng ta gì? Chúng ta sao khô rồi chúng ta ngào mật thành mứt khô, mỗi ngày sớm muộn trước bữa ăn nhai nát và nuốt 8 gram một lần. Thì chúng ta cách dùng khác là chúng ta dùng 80 gram thịt quả dung, chúng ta sao vàng đến lúc có màu nâu, mỗi ngày trẻ em từ 2 đến 5 tuổi chúng ta sắc 8 gram. Nếu trẻ em từ 6 đến 10 tuổi thì chúng ta sắc 12 gram uống một ngày. Thì uống mấy ngày là coi như cháu nó sẽ coi như là sẽ sổ được cái chuyện dung. Hoặc là coi như đơn giản hơn, nếu chúng ta mua được là coi như hạt bí ngô đó, hạt bí ngô là hạt bí đỏ đó. Rồi chúng ta rang đi cho cháu nó ăn nó cũng ra dung đó. Còn nếu mà coi như quên nữa thì là rất đơn giản. Trên tay có coi như có 4 huyệt tứ phùng, 4 huyệt này chuyên chữa dung của trẻ em. Huyệt tứ phùng thì nằm ở trên chỗ nào? Nằm ở chỗ khớp, coi như rãnh của khớp đốt 1, đốt 2. Ở giữa này khi chích thì chúng ta chích ra một giọt máu, một giọt là coi như ấy, một giọt dịch màu vàng thôi, một giọt huyết tương màu vàng chứ không phải máu. Thì cháu nó sẽ là coi như là chữa được cái chứng dung đũa cho nó. Cái thời kỳ mà thuốc sổ dung nó khó thì có một hôm tôi chăm một cái bệnh nhân mà nó xin lỗi quý thầy, người ta bồng nó từ ngoài cửa cổng đi vào là dung nó liên tục ra từ cổng đi vào, mà chỉ chăm mỗi huyệt là coi như là tứ phùng đó. Cho nên chúng ta thấy cái huyệt cái hay của nó trong chỗ đó. Cho nên là coi như đừng có quên những cái chuyện tận dụng đó. Thì đây tất cả cái bệnh dung đũa này cũng vậy. Bệnh dung đũa đây chúng tôi cũng tham khảo toàn là tài liệu của phương Tây,
mà chữa bằng cây thuốc nam. Chúng tôi muốn lưu ý quý thầy là sao? Người Trung Quốc người ta cũng dùng thuốc nam của ta rất nhiều, chứ không phải chỉ có ta dùng thuốc nam của ta đâu. Đây là tài liệu mà chúng tôi dẫn ra. Chúng tôi dẫn là từ cái tài liệu này, những cái bệnh này. Đây, quả dung ở cái cổng trường chúng ta, cổng trường đi vào nó có cái cây chữ quân tử này, có cái quả này. Hiện nay thì một số anh em phản ánh với mình đó là ở đây trồng hoa thì nó tốt nhưng quả nó không được nhiều, thì có lẽ là coi như do nó thiếu, là coi như là nó thiếu canxi hay kali gì đó. Chúng ta dùng cái tỷ lệ canxi kali để tích hợp cho nó, để nó đậu trái nhiều hơn. Bây giờ tới cái bệnh này chúng ta nói hồi sáng rồi, đó là bệnh thủy đậu. Bệnh thủy đậu tên nó là Varicella, và bệnh Zona là bệnh Aspergillus. Như vậy cái con virus mà gây ra bệnh thủy đậu này và gây ra bệnh Zona này là Varicella zoster virus. Varicella là bệnh thủy đậu, zoster là bệnh Zona. Một con virus này gây ra bệnh thủy đậu. Sau khi khỏi thì nó sẽ ẩn mình trong các hạt thần kinh là tà khí nội tại. Chờ điều kiện nhất định của môi trường như thời tiết nóng và ẩm, thấp nhiệt, mặt cơ thể bị tình trí làm tổn thương, buồn bã hại phổi, mà phổi làm chủ da lông, hoặc già yếu chân khí suy để phục hoạt gây bệnh Zona. Như vậy trong trường hợp này chúng tôi thấy gì? Nếu chữa theo nguyên nhân thì con virus này không chữa được. Nó sau khi nó bớt bệnh thủy đậu thì nó ẩn mình ở trong hạch thần kinh, ở tủy sống, và nó chờ dịp để mà nó phát ra bệnh Zona. Đây chúng ta có hình vẽ là coi như là hình vẽ đơn giản của virus Varicella zoster virus. Và đây khi mà sau khi nó gây bệnh là coi như sau khi nó gây bệnh thủy đậu thì nó sẽ ẩn mình ở trong hạch thần kinh để chờ cơ thể ta suy yếu, nó phát ra bệnh Zona. Chúng ta lưu ý cái này. Hiện nay có các bệnh ngoài da mà có hiệu ứng ngoài da giống Zona này thì rất nhiều bệnh. Ví dụ như ở chúng ta sẽ có một bệnh do côn trùng, đó là kiến ba khoang. Nó cũng làm bỏng da. Cái nhìn cái bỏng da của kiến ba khoang và bỏng da của Zona rất giống nhau, nhưng khác nhau một triệu chứng, đó là gì? Không có hội chứng đau từ rễ thần kinh. Cơn đau Zona nó kèm theo cái chỗ nổi móng ngoài da thì nó kèm theo một cơn đau ở rễ thần kinh. Không có cơn đau của rễ thần kinh là kiến ba khoang, là dời leo. Còn coi như có cơn đau của rễ thần kinh này là Zona. Bởi vì lúc đó virus Varicella zoster virus tấn công rễ thần kinh và chúng ta thấy cái cảm giác đau dữ dội. Lưu ý hai cái khác nhau. Tôi dự rất nhiều hội nghị khoa học và tôi vẫn còn ngạc nhiên là sao vẫn có bác sĩ ghi là Zona rồi mở ngoặt cái đóng mặt dời leo. Không có đâu, Zona là Zona, dời leo là dời leo. Nó khác nhau ở chỗ là có triệu chứng rễ thần kinh hay không. Có triệu chứng rễ thần kinh thì dứt khoát là Zona. Không có triệu chứng rễ thần kinh, chỉ bị rát ở chỗ ngoài da nó là coi như dời leo, là kiến ba khoang. Phân biệt cho rõ ràng chứ. Mình làm nghề y mà mình nói thế thì làm sao mà nghe được. Mà tôi gặp nhiều, đừng có lẫn lộn cái đó. Thế bây giờ điều trị thủy đậu bằng thuốc nam, ba miền có phương pháp điều trị, có khác nhau nhưng mà có giống nhau. Đó là miền Trung, người Bình Định dùng 18 gram rơm rạ trên vách nhà của người đàn bà gáo chồng, sắc uống thì sắc uống. Đó, người Bình Định chữa thế. Lấy rơm rạ ở nhà người đàn bà gáo chồng, rồi sắc cái rơm rạ nó lên uống thì không. Rồi còn người An Giang thì dùng rơm đã bị lên móc, sắc nước xong. Đây là kinh nghiệm dùng thuốc nam của người Bảy Núi An Giang. Rồi cái thứ ba, người Tây Nguyên, đồng bào Gia Rai, đồng bào Ba Na, Ede, vào những cái ngày mà vào mùa lúa họ nhặt các cái hạt, nhặt đây hạt là semen đó, lúa trên dế lúa bị nổi nấm mốc
tức là một cái giế lúa nguyên dài nó có vài cái bông lúa bị nổi nấm mốc lên, thì đồng bào Tây Nguyên hái cái nấm mốc nó cất vào trong chòi lúa, cất kỹ vào trong chòi lúa. Và khi mà có bệnh thì bỏ vài cái hạt là coi như lúa mốc này vào sắc cho uống. Như vậy cả ba phương pháp của miền Trung, của An Giang và của coi như đồng bào trên Tây Nguyên đều có tác dụng chữa thủy đậu, đều có tác dụng chữa thủy đậu. Cả ba phương pháp này đều chữa, đều coi như là đây, khi có bệnh thủy đậu thì dùng sắc uống. Cả ba phương pháp này đều chữa được bệnh thủy đậu. Vậy thì cái gì, tại sao phải lấy rau rôm của nhà người đàn bà Gáo trồng? Thì khi mà tôi hỏi một thầy của mình á, thì thầy nói ôi rồi, rôm thì rôm nào chả là rôm, việc gì phải lấy rôm rạ của cái nhà bà Gáo trồng. Nhưng mà tôi thử rồi, lấy rôm không á, đốt ra rồi coi như là, hay là coi như là sắc uống không khỏi nữa. Và tôi rút ra một kinh nghiệm là gì, cái vi nấm ở trên cái rôm rạ và cái vi nấm ở trên hạt lúa của người đồng bào Tây Nguyên nó kháng được virus Varicella zoster virus. Tức là cái vi nấm nó kháng được cái vi khuẩn này, chứ không phải là kia. Như vậy tại sao cho nên người Bình Định đó đã chữa gì, đã lấy rôm rạ của người đàn bà Gáo trồng, là người cái rôm này không được chăm sóc, cho nên nó có vi nấm. Còn cách chữa người An Giang thì lấy rõ rồi, lấy nấm mốc nấu lên rồi xong. Còn đồng bào Tây Nguyên thì lấy cái kia, đồng bào Tây Nguyên thì lấy đơn giản là lấy cái hạt lúa mốc chắc lên uống nó cũng khỏi. Cả ba phương pháp điều trị đen đều khỏi bệnh, nhưng nó đều có liên quan tới rạ cả. Như vậy phải chăng chữa bệnh Zona, cha ông ta còn gọi bệnh thủy đậu là gì, là bệnh trái rạ. Tức là nói một cái tên bệnh chỉ luôn cách chữa, hay không? Thuốc nam hay hơn chứ. Thuốc nam hỏi gì, bệnh này bệnh gì, bệnh trái rạ là biết lấy cái rơm rạ để chữa rồi. Không, hay hơn không? Cái thuốc nam hay hơn nhiều chứ, đúng không? Cái cách đó là dân gian, và cái cách đó là khoa học trong tiếp cận, đúng không? Chúng ta coi như chúng ta cứ nhiều khi chúng ta cứ coi thuốc nam mà chúng ta nói này khác, nhưng cách chữa nó rất khoa học, và nó rất là coi như là cái khả năng, nó tạo cho ta khả năng tiếp cận rất nhanh. Không nói thủy đậu, Varicella zoster virus rồi nữa, cứ việc là nói trái rạ là xong, không? Rất hay, và lấy đơn rạ để chữa. Thế đấy là mình muốn nói với quý thầy là coi như chúng ta thấy thuốc nam chúng ta nó cực kỳ hiệu quả, và không phải muốn thay thì thế nào thay được đâu, mà nó phải là rơm rạ, là coi như lên mốc. Tức là như vậy gì, như vậy nếu mà tốt nhất ở nhà nào mà làm nấm rơm thì nếu bị đó thì chỉ lấy cái nấm cái rơm mà sắp lên nấm nó thì chỉ việc là coi như là sắc uống là ok, đúng không? Rất là đơn giản. Cho nên cách chữa từ dân gian cho tới hiện đại nó có nhiều cách, mà nhiều cách đó chúng ta cảm nhận được nó thì chúng ta thấy nó rất là hay. Bây giờ chúng ta tiếp tới cái phần là một số bài thuốc nam hiệu quả. Chúng tôi thưa quý thầy, chúng tôi dùng từ một số bài thuốc nam hiệu quả, bởi vì sau khi đi khắp đất nước Việt Nam, sống ở trong lòng của cái nền Đông y Việt Nam, thì chúng tôi rất là ngạc nhiên. Đó là rất ít sự giao lưu giữa sách của miền Bắc với sách của miền Nam. Rất ít sự giao lưu đó, phải không? Ví dụ sách của miền Nam thì sách của miền Nam, sách của miền Bắc thì hầu như sách của miền Bắc. Không có cái đó. Bởi vậy cho nên gì, cái sách dạy thuốc của miền Nam, cái sách dạy thuốc nam thì theo toa căn bản. Còn cái sách coi như là của miền Bắc là cái sách của giáo sư Hoàng Bảo Châu. Cái sách này là của giáo sư Hoàng Bảo Châu, tên sách là Phương thuốc cổ truyền. Hôm bữa tôi có nói anh em mua, và như anh em đã thấy cái lần xuất bản này là bìa màu đỏ, đúng không? Đó là bìa màu đỏ. Còn cái bìa thật sự của nó ở đây, bìa mà chúng tôi tiếp cận nó là bìa này, chúng tôi tiếp cận nó là từ những năm 80 ở Hà Nội. Trong này thì thầy Hoàng Bảo Châu đã làm cái gì? Thầy Hoàng Bảo Châu được, lúc đó thầy Hoàng Bảo Châu là viện trưởng Viện Y học cổ truyền Việt Nam, và thầy đã làm một việc mà không có người viện trưởng nào làm,
đó là cho thử nghiệm tất cả các bài thuốc nam tại viện trong điều trị bệnh. Và cái quá trình mà thầy ghi lên trên cuốn sách của mình đó là quá trình đã kiểm nghiệm các cái bài thuốc nam đã có hiệu quả từ quý thầy đó. Cho nên mình chọn cái cách mà coi như để tặng quý thầy là một cuốn sách, mà cuốn sách này có tiếp cận cả thuốc nam và thuốc bắc, cả thuốc nam thuốc bắc. Thầy Hoàng Bảo Châu bây giờ thì vẫn còn sống, thầy vẫn còn sống, thầy chỉ bị thoái hóa cuộc sống nên thầy ngồi xe lăn thôi, chứ còn thầy còn sống. Một trong những đại thụ của coi như là hiện nay thì không có ai có học vị giáo sư đông y như thầy. Bây giờ chỉ toàn phó giáo sư thôi, chưa thấy ai đông y có học vị giáo sư. Nghe nói là thầy Phan Quang Diếu của mình ở đây được phong học vị giáo sư, nhưng mà tôi chưa được thực chứng cho nên là tôi cũng không dám nói. Thì hiện nay chỉ có giáo sư Hoàng Bảo Châu, viện trưởng viện y dược cổ truyền Việt Nam. Thì tất cả 30 bài thuốc nam mà mình trích để tặng cho quý anh chị trong cái tập đó là từ trong cuốn sách này. Bởi vì mình sợ quý thầy của chúng ta cuốn sách để có các bài thuốc nam mà sử dụng, cho nên mình đã bỏ công đánh máy và phụ chú tên khoa học của tất cả những cái vị thuốc trong đó, trong cái tập mà coi như quý thầy đang có trên tay. Những cái bài thuốc đó quý thầy tận dụng nó, rồi tận dụng nó rồi biết cách gia giảm. Nếu bài thuốc nó vào chúng ta lật lên, chúng ta biết cái trị pháp của nó rồi. Và thầy Hoàng Bảo Châu dùng rất hay, tức là gì? Thầy Hoàng Bảo Châu chia cái 30 cái nhóm thuốc, 30 bài thuốc, 30 nhóm các bài thuốc đó để như chúng ta lật ra là nó có đủ. Vì vậy mấy anh em là cố gắng tìm mua cuốn này lần tái bản là màu đỏ chữ vàng đó, màu đỏ chữ vàng. Còn cái này là đây là lần tái bản, lần in thứ nhất. Thì đó chứ, nhưng mà tất cả những bài thuốc nam thì mình đã gửi tặng quý thầy rồi. Mình gửi tặng quý thầy bởi vì đây là cách thuốc nam tiếp cận tốt nhất, nhưng mà chúng ta chưa có tiếp cận nó, thì bây giờ chúng ta tiếp cận nó. Đây ví dụ như bài thuốc điều trị cảm mạo phong hàn đây, chúng ta kêu là một bài thuốc, nhưng thực chất là chúng ta nấu một món cháo giải cảm lạnh. Cháo giải cảm lạnh thì quý thầy thầy thấy đâu có gì đâu. Món cháo này là cháo của thị nở, hành tâm, gừng, gạo nếp thôi. Cháo này cháo thị nở đãi coi như ấy mà đâu có cái gì đặc biệt đâu. Thế làm sao? Cách dùng: hành gừng thái nhỏ để sẵn trong bát, gạo nếp nấu cháo loãng. Khi cháo chín, lúc đang sôi múc nước cháo đổ vào bát, cho mắm muối vừa đủ, khuấy đều, húp nước cháo lúc còn nóng. Húp xong nằm đắp chăn cho ra mồ hôi. Khi mồ hôi ra đều, nhẹ người, bỏ chăn lau khô mồ hôi, thay quần áo, chú ý tránh gió. Bài thuốc bình thường thôi, lúc này ăn cháo. Bây giờ sang hơn một chút, thôi đừng dùng cháo thị nở nữa, có thể dùng cháo gà bằng trứng gà thêm, bỏ thêm trứng gà, hay là bỏ thêm là coi như là thịt gà đó. Thì như thế là coi như là tốt. Công dụng này: phát hàn giải biểu, chú trị ngoại cảm phong hàn, sốt sợ lạnh, ngạt mũi, sổ mũi, đau đầu, thân thể đau, chân tay mỏi, khó chịu, không có mồ hôi, rêu lưỡi, trắng mỏng, mạch phù phẫn. Thì đây cái lần phụ phương nó là cháo giải cảm thêm trứng gà. Nhưng chúng ta hỏi kỹ bệnh nhân bảo là bệnh nhân coi như là không những là tôi bị cảm mạo mà tôi còn ho, tôi còn tức xương nữa, thì ra hái thêm lá kinh giới vô cho vào. Thế là coi như thành ra cái bài thuốc. Nếu đau nhức hết cả người thì tán một ít bột quế cho vô, thế là cũng có tác dụng, là coi như là chữa. Đơn giản, rất là đơn giản, không có gì không làm được cả. Cái bài thứ hai là bài phát hàn giải biểu. Bài này hồi nãy chúng ta trái rồi, chúng ta tổng kết nó rồi, 5 vị rồi. Chúng ta qua bài khác. Các bài thuốc điều trị cảm mạo phong nhiệt. Đây, chúng ta dùng sơ phong thanh nhiệt. Bài này là của viện thuốc nam châm cứu của viện Đông y. Dùng chúng ta thấy gì? Kim ngân, kinh giới, bạc hà, mạng kinh tử, trúc diệp. Dùng toàn là thuốc 5 vị thuốc nam hết. Sắc uống hết một lần lúc thuốc nó còn nóng, trẻ em uống làm 2-3 lần. Tác dụng nó là sơ phong, thanh nhiệt, giải độc. Ngoại cảm phong nhiệt. Thế thì bây giờ phong nhiệt chúng ta cần là chúng ta gia thêm. Ở đây chúng ta thấy gì? Chúng ta thấy cái vị thuốc này, cái vị mạng kinh tử này
nó đã được dùng để thay cái vị phòng phong của thuốc bắc. Trong thể nhiệt nó đã được dùng thay vì phòng phong của thuốc bắc. Bởi vì vị màng kinh tử này tính nó là tính hàn đó. Chúng ta có những vị thuốc hay như thế đó. Chúng ta biết rồi, người miền Nam này đơn giản, sống bình dị lắm. Cái gì mà kêu là coi như của quan thế âm, của quán thế là của quán âm là biết là coi như cái đó là công dụng là coi như là vô cùng, công dụng hay hơn cả là coi như con người làm, vì đây là của quán âm Bồ Tát. Mà đã đặt tên nó là như vậy thì cây thuốc nó chắc chắn là phải có hiệu quả của nó. Có người miền Nam bình dị chất phát, có gì hết. Đây giải thích cái bài thuốc nè: phong nhiệt tác động ở phế, ngân hoa để thanh nhiệt ấu tà, bạc hà để thanh phong nhiệt ở thượng tiêu, trúc diệp để thanh nhiệt ở thượng tiêu, kinh giới tăng ôn để mở bì mao trục tà, mạng kinh tử để thanh nhiệt giải độc. Yeah. Thế như vậy vị thuốc coi như là mạng kinh tử này nó vừa thay được phòng phong trong cái tác dụng là coi như thanh nhiệt, nhưng nó vừa giải độc, rất là hay cái quả mạng kinh tử. Cho nên tiếc là gì? Tiếc là chúng ta hầu như chúng ta rất ít dùng mạng kinh tử. Lý do bởi vì chúng ta sử dụng coi như toàn là phương thuốc bắc, mà trong thuốc bắc thì thuốc bắc không có trồng được cái cây mạng kinh tử ở các tỉnh gần ta. Ở Vân Nam, ở coi như ấy rồi không trồng được cái cây mạng kinh tử. Thế gì mà ở đây chúng ta thấy dạ giảm nè. Nếu chảy máu cam thì bỏ kinh giới, vì kinh giới nó nóng. Thêm sơn chi, tức là sơn chi tử đó, sinh địa, đỏ mực để thanh nhiệt, lương huyết, trị huyết. Nếu ho nhiều thêm các cánh để tuyên phế lợi hầu họng. Nếu họng sưng đau nhiều thêm huyền sâm để thanh nhiệt giải độc. Chú ý, cái chú ý này chúng ta cần nhớ là gì? Thuốc ngoại cảm phong nhiệt thì không dùng cho cái người bị ngoại cảm phong hàn. Giống như hồi sáng mà chúng ta cắt lễ vậy, chúng ta thấy người bệnh lạnh mà chúng ta còn cắt lễ thì là chết. Đây chúng ta thấy là coi như là cái người bệnh là ngoại cảm phong hàn mà chúng ta dùng thuốc thanh nhiệt nữa, thanh nhiệt giải thử nữa thì chắc chắn là bệnh sẽ nặng thêm. Xin lưu ý cái câu này. Rồi chúng ta có cái đây, ví dụ như chúng ta có một cái bài thuốc là viên giải cảm, thuốc nam trong cứu viện đông y, thì nó có tổng cộng là coi như 10 vị. Trong 10 vị này chúng ta chế thành viên, chúng ta nấu cao rồi chúng ta tán bột, chúng ta chế thành viên. Khi ngoại cảm chúng ta để sẵn, khi ngoại cảm chúng ta đưa ra sử dụng. Cách này đơn giản, không cần phải bào chế gì, chỉ chế sẵn một lần rồi xong là người bệnh tới giữ bảo quản nó chống ẩm chống mốc, xong rồi là người bệnh đến là chỉ đưa cho người bệnh thôi. Thì trong những cái bài thuốc đó mình đánh số thứ tự theo trong này. Và như mình nói với quý thầy là gì? Mình giữ, mình trung thành với là coi như nguyên bản của giáo sư Hồng Bảo Châu. Mình chỉ thêm tên khoa học của vị thuốc. Đây, chúng ta thấy không? Chúng ta là các vị khác sắc thuốc, các vị tán bột mịn trộn bột với cao, luyện hồ làm viên nén nửa gam. Cho người lớn một lần 4 viên, trẻ em giảm liều từ 2 đến 4 tùy viên tùy tuổi. Công dụng phát hãn giải biểu, chữa tứ thời cảm mạo. Nhưng mà khi mà nói về khi mà một giáo sư là một phó giáo sư thì phó giáo sư cũng không tán đồng giống như mình. Tức là sao? Không có một bài thuốc cảm nào chữa mọi thể cảm hết. Nó là hoặc là cảm hàn thì thuốc cảm hàn, hoặc là cảm nhiệt thì thuốc chữa cảm nhiệt. Cái bài thuốc này chẳng qua là cố để mà coi như là tạo một sự tương đồng, nhưng sự tương đồng nó không mang lại cái hiệu quả cao tuyệt đối như là chúng ta đã là tập trị pháp ra. Đó thì thưa quý thầy đây, chúng ta thấy cái vai trò của mạng kinh tử trong các thang thuốc, các vị thuốc này. Bây giờ chúng ta mới nói với nhau là gì? Quý thầy chúng ta hay nói là thuốc nam, rồi nói với nhau là bảo là thuốc bắc, rồi cứ lúc lo thuốc nam thuốc bắc. Đây bây giờ thưa quý thầy,
cái bài quý thầy lật cái bài đó lên, lật cái bài đó ra, đó là lật bài là đây, lật cái bài này đây, lật cái bài thông bạch thất vị ẩm nè. Bài này nằm trong sách Ngoại đài bí yếu của Trung Quốc, nằm trong sách Ngoại đài bí yếu của Trung Quốc. Đọc cái số trang đi để ai chưa lật cho nó đúng. Số trang bao nhiêu trang 16, anh chị em lật cái trang đó, trang 16 là ra. Thì đây cái bài thông bạch thất vị ẩm. Thì lúc mà tôi phụ chú thêm cái tên khoa học của thuốc này thì chúng tôi ngạc nhiên, chúng tôi đọc đi đọc lại thấy có mấy, đây kêu thất vị mà đây sao có 6 vị à, đúng không? Mà trong khi đọc đây rất rõ là thông mạch là củ hành và 7 vị, thất vị, mà sao đây đọc đi đọc lại có 6 cái. Sau đó chúng tôi phải lấy sách Ngoại đài bí yếu coi như bản chữ Hán ra, thì chúng tôi biết rằng còn một vị nữa, đó là nước ở giữa dòng. Nước tức là lao thủy, là nước giữa dòng thác. Tức là có thêm một vị thuốc nữa, đó là cái vị này là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thì vị thứ 7 là lấy nước giữa dòng, mà đặc biệt là nước giữa dòng chảy từ trên cao xuống thì càng tốt. Nước giữa dòng thì gọi là lưu thủy, nước giữa dòng thì gọi là lưu thủy. Còn nước mà coi như là lao thủy là nước từ trên chảy lao xuống. Đó, hai thứ thuốc, hai thứ nước khác nhau. Thì ở đây là ghi cái vị thuốc là gì? Vì cái dùng cái thuốc đó là lao thủy, là nước từ trên chảy xuống. Thì cách dùng y như chỗ cái quý thầy thấy rồi đó. Thì đây là lao thủy, là nước chảy từ trên xuống. Tên khoa học của nó là Aqua Fontana. Aqua Fontana là nước chảy từ trên cao xuống. Cái tính vị vi kinh của nó là ngọt bình, không độc vào các đường kinh âm. Chúng ta thấy gì? Như vậy quý thầy thấy điều gì xảy ra? Quý thầy thấy tất cả cái này toàn là thuốc nam cả. Thông bạch, các căn, đạm độ xị, sinh cương, bạch môn, thuộc địa. Ở đây là sinh địa. Toàn thuốc nam cả. Như vậy chúng ta gì? Ai đó, không biết ai đó, vô tình hay cố ý đã nói với chúng ta rằng là coi như là thuốc nam ta là người Bắc không dùng, thì chúng ta phải dùng thuốc Bắc mới tốt. Nhưng thực chất là người Bắc gì? Người Bắc vẫn dùng toàn thuốc nam. Lưu ý cái này, người Bắc vẫn dùng toàn thuốc nam. Trong sách Ngoại đài bí yếu. Và trong thứ hai nữa, chúng ta lật lên tiếp một bài nữa, đó là bài của Ôn Bệnh Điều Biện. Gia giám rồi thì có hết rồi. Rất cảm ơn là cái tập thể nghiên cứu của giáo sư Hoàng Bảo Châu đã nghiên cứu, đã gia giảm bài thuốc để gửi chúng ta khá đầy đủ rồi. Đây, cái bài Thanh Lạc Tán, bài thứ 8 trong sách Ôn Bệnh Điều Biện của Ngô Khiêm. Trong sách này là coi như dùng coi như Thanh Lạc Tán, gồm có gì? Lá sen tươi, bông kim ngân tươi, vỏ mướp, vỏ dưa hấu, hoa là coi như là hoa đậu ván, rồi trúc diệp tức là lá tre đó. Đó, chúng ta thấy rõ sao? Trong sách Ôn Bệnh Điều Biện của Trung Quốc mà dùng một bài thuốc toàn là thuốc nam. Trong khi đó là cái công dụng chữa rất hay nha. Chuyên chữa cái bệnh này, trừ thử thanh nhiệt. Đó, đi chơi gặp nắng non ra khác thì chỉ cần dùng thuốc là trừ thử, là trừ nắng thanh nhiệt. Chữa được cái này thì nó lại bớt được cái bạn. Thử nhiệt thương phế, tà ở phần khí, người nóng khát vừa phải, đầu hơi choáng váng, mắt hơi hoa, không tỉnh táo, lưỡi đỏ hồng, rêu lưỡi trắng mỏng. Đó, thì dùng cái bài gì? Dùng cái bài Thanh Lạc Tán.
Trong sách là sách của Trung Quốc hoàn toàn, sách ôn bệnh điều biện đó. Chúng ta thấy không? Như vậy khi mà chữa bệnh, khi mà chữa một cái bệnh ôn bệnh, khi mà chữa một ôn bệnh, để chúng ta lưu ý cái này. Hồi sáng chúng ta biết là gì? Địa thế khác nhau. Chúng ta quả đất nó có xích đạo, trên đường xích đạo 20 từ xích đạo cho đến 23 độ rưỡi phía trên và 23 độ rưỡi phía dưới, người ta gọi vùng này là vùng nhiệt đới. Trên 23 độ rưỡi đến 63 độ thì vùng này là vùng ôn đới. Từ 63 độ trở lên là vùng hàn đới. Thế như vậy là người Trung Quốc ở gần ta, ở các tỉnh Quảng Đông gần ta, thì người ta khi gặp bệnh ôn thì người ta dùng toàn thuốc nam để chữa đó. Chúng ta thấy cái cách mà chúng ta sử dụng hay lắm. Cây thuốc Việt Nam nó chỉ, nếu mà các chị làm sao các chị sẽ nói, chúng ta sẽ cùng nhau nói một câu, chắc chắn rằng chúng ta sẽ cùng nhau nói một câu, mà câu này hoàn toàn giống nhau. Đó là coi như là thuốc nam nó rất là đặc biệt. Để chúng ta thấy không, chúng ta dùng rất nhiều, dùng ngân hoa để tăng gì? Tăng phương, lương phương. Tăng phương là cái phương thuốc mát, phương hương tức là làm cho nó là coi như làm cho nó thoát ra cái mùi hương, nó là coi như cái hướng làm coi như rồi hoa biển đậu thì cho thanh tán phương hương. Chúng ta có những cái cách làm cho nó tán đi như vậy. Lá sen tươi là hà diệp, rất là hay cái bài thuốc. Đây cái cách gia giảm thì cũng có rồi, quý thầy thấy như thế. Đây có một cái viên là viên bổ thận tư âm. Thì quý thầy chúng ta cứ nói là bảo gì, không có, chúng ta cứ lệ thuộc vào Trung Quốc. Chúng ta nói là coi như thuốc của cái bài Lục Vị Hoàng rồi đó, chúng ta không thể bỏ được. Nhưng bằng cái cách thay thế các vị thuốc, chúng ta thấy gì? Chúng ta có thấy cái bài viên bổ thận tư âm này, nó có những cái công dụng rất là hay. Đó là nó dùng thuộc địa, sừng nai, yểm rùa, củ mài, thỏ ti tử, thạch học, tỳ giải, mật ong, 8 vị thuốc chế thành là coi như viên thuốc bổ thận tư âm. Tại chúng ta không dùng thôi, chứ chúng ta dùng có đầy đủ, có đầy đủ thuốc bổ thận tư âm, và thậm chí chắc chắn rằng tốt. Bởi vì Hải Thượng đã nói gì? Hải Thượng đã nói rằng là có nhiều lúc thuộc địa, sinh địa không có cái tính không có cái tính là coi như là của máu huyết của động vật, thì ở đây đã được sửa đổi là gì? Sừng nai, yểm rùa đã được dùng để bù vào. Yểm rùa là quy bản, chúng ta có là coi như đầy đủ các vị thuốc. Bởi vì với liều lượng dùng này chắc chắn rằng sẽ là coi như là bổ thận tư âm chắc chắn tốt. Và quý thầy thấy cái hay ở chỗ này nè, cái thay ở chỗ thay tỳ giải bằng trạch tạ. Cái vị trạch tạ là nhiều khi là coi như là uống thuốc bổ vô mà rồi là coi như nó thải ra qua đường tiểu. Còn khi mà dùng cái này thì chỉ có cái gì là cái gì là thấp thì nó thải đi, còn cái gì tốt thì nó giữ lại. Cho nên việc tỳ giải ở đây, vị trí của việc cái thay cái tỳ giải ở đây rất là hay đó. Đây cách chế đầy đủ đã có hết trong đó rồi, quý thầy chúng ta cứ tham khảo cái đó. Còn đây là bài nhị long ẩm. Nhị long ẩm thì chúng ta đi chút, chúng ta qua cái bài đọc long ẩm trước. Đọc long ẩm thì gì đâu, ca băng long thôi, cao sừng nai thôi. Cao sừng nai dùng riêng thì cái này gọi là coi như đọc long ẩm. Đọc long ẩm. Đây cái công dụng mà Hải Thượng nói nha, trong sách là sách Triệu Phỏng Tân Phương của Hải Thượng, mà thầy giáo sư Hoàng Bảo Châu trích chứ không phải là của kia. Thì bổ
kém tinh tủy, tủy mạnh gân cốt, bổ can thận. Ở chúng ta có bài độc long ẩm. Và hơn bài độc long ẩm một cái, chúng ta có bài nhị long ẩm, tức là cho thêm long nhãn để an thần, hay không? Bài kia không là tác dụng bổ, bài này có thêm gì, chữ gì, có thêm để chữa cái vị là coi như long nhãn, đi chữa mất ngủ đó. Bây giờ thì quý thầy tin chắc rằng mà mình xin phép được hỏi quý thầy, thì quý thầy thấy sao? Có phải rằng là coi như chúng ta có tương đối đầy đủ các bài thuốc nam không? Có không? Mà chúng ta có đủ cơ sở để gia giảm bài thuốc nam chưa thưa quý thầy? Có đủ mà đó. Chúng ta đầy đủ cơ sở để bắt đầu là coi như dùng thuốc của tổ tiên chúng ta, dùng cây thuốc mọc ở trên đất nước của chúng ta đó. Không? Mình cái đợt này mình rất là vui, bởi vì sao? Đợt này vui là một lúc là rất nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long là mời mình nói về cái thuốc nam. Mà thực sự mà nói với thưa quý thầy, mình nói thuốc nam này mình nói mình không thấy mệt. Lý do là bởi vì là sao? Chúng ta cần phải cải thiện cái thuốc nam này. Chúng ta cần phải cải thiện nó. Chúng ta hãy tưởng tượng chúng ta buồn cỡ nào khi chúng ta thấy một người từ trong phòng thuốc từ thiện đi ra, vác luôn một bao tải thuốc nam là coi như trên lưng đi ra. Có không? Có không thưa thầy? Có không các anh chị? Có phải không? Cả một cái bao tải thuốc nam vác từ trong cái phòng từ thiện đi ra. Thay vì bao thuốc nam đó chúng ta biết dùng, nó sẽ ra rất nhiều cái bài thuốc cho nhiều người khác nhau. Chúng ta dùng cái lượng thuốc nam gì? Hiện nay chúng ta đang dùng cái lượng thuốc nam lại, chúng ta dùng nó do gì? Tại sao nó chậm bớt? Là bởi vì chúng ta dùng không đúng cái tính vị quy kinh của thuốc, cho nên cái hiệu quả nó không cao. Bây giờ chúng ta chỉ dùng đúng cái tính vị quy kinh của nó thì thưa quý thầy, hiệu quả nó sẽ cao hơn đó, hiệu quả nó sẽ cao hơn. Và nếu quý thầy đây biết rồi, chúng ta biết rồi, rất đơn giản. Chúng ta chỉ cần học chăm một chút nữa thôi. Người bệnh nghèo quá, chăm, chúng ta giúp đỡ họ, nhưng họ vẫn khỏi bệnh, và lần sau họ đau họ sẽ nhớ tới ta. Còn nếu người có tiền một chút, đưa họ gói thuốc nam với đồng tiền vừa phải, họ vẫn uống được thuốc. Nhưng xin lưu ý với quý thầy, trong 8 cái loại mạch để chữa bệnh, 8 cái loại mạch đó là gì? 8 cái loại mạch đó là coi như là âm dương khí huyết, rồi hàn nhiệt, rồi là ai khác. Thì trong 8 loại mạch đó chỉ có một cái mạch, đó là đã là mạch tiểu thì phải dùng thuốc. Như vậy trong tất cả các cái loại mạch của mạch đông y của chúng ta thì chỉ riêng có mạch tiểu là phải dùng thuốc, còn lại tất cả đều chăm được. Cho nên xin đọc nguyên văn cái đoạn kinh đó như thế này để quý thầy thấy là gì? Tiểu giả âm dương hình khí câu bất túc giả, vật thủ dĩ châm như điều dĩ cam dược. Mạch tiểu là mạch âm dương hình khí không còn đủ nữa, chớ dùng châm mà chỉ dùng thuốc ngọt để bồi bổ. Thế như vậy chúng ta dùng một thang thuốc bổ tỳ bổ vị có vị ngọt để bồi bổ cho người bệnh. Thế thôi, đơn giản, gọn nhẹ. Còn lại tất cả chúng ta đều chăm được. Nếu chúng ta chăm tốt, chúng ta hoàn toàn có đủ điều kiện để gì? Để giúp cho người bệnh. Bởi vì chăm bông với kim không có bao nhiêu cả. Kim thì người bệnh trả, bông thì vài viên bông với lại ăn côn nó không có gì là đắt tiền. Chúng ta giúp họ được. Bởi vì bây giờ thì quý thầy chắc chắn cũng biết rồi, châm trên kinh lạc nó tác động như thế nào đến việc vậy. Và chúng ta sẽ coi như chúng ta sẽ chăm là coi như là sẽ chăm ít nhiều là có hiệu quả hơn. Đó, cho nên 2 bài của Hải Thượng Lãng Ông đó là bài độc long ẩm và bài nhị long ẩm. Bài độc long ẩm thì là bổ gân xương, bổ tinh tủy, bổ gân xương. Còn bài coi như là bài nhị long ẩm thì gia thêm long nhãn để an thần, dễ ngủ. Các bài thuốc có đầy đủ rồi thưa quý thầy.
Riêng cái bài này của Hải Thượng cũng hay lắm đây, cái bài Bổ Dương Tiếp Âm Phương, Lãng Ông Hiệu Phỏng Tân Phương. Cái bài đó là coi như chỉ có một cái vị là bị bạch tuộc. Hiện nay thì bạch tuộc chúng ta di thực rồi, nhưng chúng ta chỉ di thực được từng năm thôi. Tức là năm nay trồng bạch tuộc thì sang năm phải mua giống về trồng tiếp, chứ cái giống nó không có tạo được cái giống liên tục. Chứ chúng ta cũng trồng được bạch tuộc rồi. Thì bạch tuộc, chích thảo, đây hai thứ là thuốc bắc này. Bố chính sâm, tức là đây sâm bố chính, thuộc địa đại phụ tử. Thì bài thuốc của thầy Hải Thượng thì dùng gì? Dùng để bổ dương tiếp âm. Đó, trong trường hợp này là chữa gì? Trong trường hợp này là ngài đã dùng những cái phương thuốc thời lúc bấy giờ, cho nên cái tên sâm bố chính này là tên do là cụ Hải Thượng đặt. Lưu ý cái đó. Khi chúng ta nói sâm bố chính, tức là cái sâm đó nằm ở cái huyện Bố Chính, ở cái vùng coi như là cái vùng Hoang Châu, Nghệ An. Hải Thượng lúc bấy giờ không có nhân sâm, cho nên thấy cụ sâm bổ chính giống sâm, cho nên ngài đã dùng nó để dùng trong bài thuốc của mình với cái tên là bổ chính sâm. Đó. Thì chúng ta lưu ý như vậy. Đây có nhiều bài của Hải Thượng lắm. Bài Điều Nguyên Cứu Bản này, điều nguyên tức là điều cái gốc để cứu cái nguồn, để cứu cái gốc. Thì đây chúng ta có những vị như là đó là những vị. Và những cái bài thuốc này thì nó mang cái tính gì thưa quý thầy? Những bài thuốc của Hải Thượng này, những cái bài thuốc của Hải Thượng này thì nó mang tính là gì? Hầu như là ngài đã dùng tính là tòng trị trong đó. Tức là có bệnh là có nhiệt lại dùng một vài vị nhiệt, có bệnh là hàn lại dùng một vài vị hàn, để cho coi như tòng trị, để dẫn cái hàn ra ngoài, để dẫn cái hỏa nguyên. Đó là cách làm của Hải Thượng. Hải Thượng có hai cái tâm huyết thưa quý thầy. Lúc bấy giờ là ở cái vùng Hoang Châu, Nghệ An nó nghèo, 90% người bệnh ngài nói là bị âm hư. 90% ngài nói lúc bấy giờ là bị âm hư. Mà chúng ta biết rồi, bị âm hư thì nhiều khi hấp thu thuốc không có tốt. Cho nên cụ Hải Thượng sau nhiều năm nghiên cứu thì chọn ra một cái rất là hay. Đó là gì? Đó là cụ là coi như sắc bài quy tỳ, rồi cho uống cái bài lục vị, để tránh cái trường hợp lục vị nó nê, nó không được hấp thu. Thì sắc quy tỳ uống trước, làm thăng tống uống lục vị. Thì khi bài quy tỳ nó tác dụng thì lúc đó nó hấp thu luôn cả cái bài là coi như lục vị. Cái tâm huyết của Hải Thượng rất nhiều cái hay lắm, nhưng đó là một trong những cái mà mình cho rằng hay. Dùng nước sắc quy tỳ để làm thăng tống uống lục vị hoàng, hay lắm. Thì chúng ta thấy tiền nhân của chúng ta dùng thuốc nam rất là hay. Đây có tất cả những bài đây, những bài của chúng ta, bài Viên Bổ Thận Tráng Dương đây cũng có hết. Tức là những bài này như vậy, xét cho cùng là gì? Chúng ta dùng thuốc nam hầu như cũng không thiếu cái tính bổ âm bổ dương, cũng không thiếu bài bổ khí bổ huyết từ quý thầy. Đó thì như vậy chúng ta có các bài thuốc ghi rõ trong đó rồi. Thì bây giờ chúng ta trong tất cả các bài thuốc mình trích dẫn đó thì ngẫu nhiên là mình trích khoảng 30 bài. Ngẫu nhiên là thưa quý thầy mình trích khoảng 30 bài. Đó. Như vậy quý thầy thấy là sao? Thứ nhất, quý thầy có thể là trong thời gian chưa mua được cuốn là coi như phương thuốc cổ truyền của Giáo sư Hoàng Bảo Châu thì cũng đã đủ các cái bài thuốc nam để mà vận dụng. Và khi vận dụng bài thuốc nam nó biết cách, đã có thủ sách để mà chúng ta là coi như gia giảm, thì xin chắc rằng quý thầy sẽ là những người đầu tiên mạnh dạn là coi như gia giảm và sử dụng thuốc nam. Chứ mong mỏi của bạn cá nhân chỉ có thế thôi, chỉ rất đơn giản. Chỉ mong là chúng ta cùng nhau và chúng ta khôi phục lại cái phong trào sử dụng cây thuốc của chúng ta.
Thế bây giờ nhận định thưa quý thầy, nếu thấy rõ tầm quan trọng của việc phân loại 30 nhóm thuốc theo phép chữa, thực chất là công dụng của 30 nhóm thuốc và 30 nhóm bài thuốc, để nắm vững quy kinh của từng vị thuốc trong các nhóm, chúng ta hoàn toàn có thể lập phương thuốc và gia giảm thuốc nam khi chữa bệnh dễ dàng với hiệu quả điều trị cao và lượng thuốc cần thiết ít nhất, đúng không? Chúng ta vẫn chữa bệnh được có hiệu quả và lượng thuốc dùng ít nhất, không phải để bệnh nhân ôm cả một bao tải thuốc về nhà đâu. Cuối cùng thiết nghĩ khi thuốc nam được dùng với hiệu quả cao thì tầm vóc của thuốc nam chúng ta sẽ lớn lên như Phù Đổng Thiên Vương. Thưa quý thầy, chúng ta đừng có nghĩ Phù Đổng Thiên Vương là nhân vật là cái khác. Đây mình lấy dùng thiên văn để cho phép mình nói một chút về Phù Đổng Thiên Vương. Ở phương Bắc có mấy chòm sao. Chòm thứ nhất là chòm Cepheus, là chòm thứ hai này là chòm Thiên Hậu, vua và hoàng hậu, không? Vua và hoàng hậu. Còn chòm đây là chòm con rồng. Ở chúng ta có các cái chòm đó, và đây là chòm Bắc Đẩu. Trên bầu trời phương Bắc thì có như thế này. Bây giờ chúng ta nói riêng về cái chòm Thiên Vương là vua đây, chòm vua đây. Đây, người ta nhìn cái chòm sao này với hình một vị vua đang ngồi trên ngai vàng, người ta gọi đây là Phù Đổng Thiên, đây là Thiên Vương, không? Nhưng người Việt Nam cũng có một truyền thuyết Phù Đổng Thiên Vương, và cái truyền thuyết đó nhìn như thế này thưa quý thầy. Đây có phải là con ngựa không thưa quý thầy? Có phải là con ngựa của Phù Đổng không? Có phải không? Và đây là Thiên Vương sắp lên ngựa không? Đúng chưa? Thế như vậy chúng ta thấy sao? Cái truyền thuyết Phù Đổng Thiên Vương của người Việt là một truyền thuyết rất là thiên văn, rất là khoa học về thiên văn. Đây chúng ta nhìn có đúng con ngựa sắt không? Quý thầy nhìn lên có thấy hình con ngựa sắt không? Thấy không? Hình con ngựa sắt. Và đây là Phù Đổng sắp lên ngựa. Không? Cho nên là coi như là chòm sao Thiên Vương, người ta gọi, người kia gọi, còn mình gọi là Phù Đổng Thiên Vương có, chứ không phải gọi Thiên Vương không. Đó, ngựa sắt của Phù Đổng. Và đây là sắp lên ngựa. Để cho nên trong thiên văn chúng ta đừng có nói một truyền thuyết nào đó của người Việt chúng ta là lạc hậu, là nói như vậy, chứ không có. Không, tất cả các truyền thuyết chúng ta nó đều mang tính gì? Nó đều mang tính thiên văn, đều mang tính khoa học. Có điều chúng ta cảm nhận được nó hay không mà thôi. Cho nên đấy, thì cái mà chúng ta cần là gì? Chúng ta hãy lên ngựa, phải không? Và làm cho thuốc nam của chúng ta trở lại cái vẻ của Phù Đổng. Được chưa? Cảm ơn coi như là quý vị chúng ta. Cảm ơn quý vị, cảm ơn quý thầy ở trên online và quý thầy có mặt ở đây đã dành một cái thời gian căng thẳng từ sáng đến giờ để mà coi như để mà coi như cùng nhau, là coi như chúng ta là cùng nhau thông qua cái cách làm thế nào để sử dụng thuốc nam cho hợp lý. Bây giờ thì tiếp theo, bây giờ chúng ta có 3 giờ, chúng ta có gần 1 tiếng để chúng ta là coi như là thảo luận. Xin mời coi như quý thầy chúng ta là gửi đến ban tổ chức là coi như các câu hỏi thảo luận. Kể cả các coi như là quý thầy ở bên kể cả các quý thầy ở online và các quý thầy ở tại hội trường, chúng ta cùng nhau chúng ta thảo luận làm sao để chúng ta cùng nhau làm tốt thuốc nam. Xin trân trọng kính mời. Trong cái thời gian mà thảo luận thì cái việc mà để ông bà online cũng như là trực tiếp tại hội trường thì nhà trường có những cái có làm ra những cái sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe để chiếu cho các chị vừa xem vừa đặt câu hỏi để mà mình là người nghe thầy ngữ sẽ trả lời tất cả những câu hỏi của các chị. Xin mời các chị nào đặt câu hỏi mà đặt câu hỏi đi, thảo luận gì? Em gì? Đây là những cái mà thuốc mà
do trường chúng ta sản xuất. Còn bây giờ thì các chị nào có đặt câu hỏi để cho thầy nữ trả lời những câu hỏi mà cần đủ sáng giờ chúng ta tham gia hội thảo về cây thuốc nam. Xin mời những các chị tại đội trường cũng như trong chương trình online ạ. Nếu mạnh dạn hỏi đi chứ không là một phút là tôi nói xong chuyện tôi mời thầy nữ nghĩ là xong luôn đấy. Thì hiện nay thì cũng có một cái thắc mắc là về cái bệnh tế đẻ. Thế thì bệnh tế đẻ là nó nguồn gốc của nó là con người do virus và hệ là con người nó biết theo khi mà con cái bệnh tế đẻ. Như vậy thì cái chứng hậu của nó chính là zona. Thế thì bây giờ trong quá trình mà zona phát ra thì mình có thể dùng phương pháp dùng thuốc là mình nấu cái gốc nó đi thẳng trong đó. Vâng, cảm ơn thầy. Như chúng ta biết rồi đó, cái bản thân cái bệnh đó, là do con virus Valencia zoster virus nó gây ra hai bệnh. Một cái thứ nhất là giai đoạn đầu nó sẽ gây bệnh ở trẻ, ở chúng ta khi còn trẻ thì nó gây bệnh zona, khi còn trẻ thì nó gây bệnh thủy đậu. Nhưng khi chúng ta lớn lên mà con virus nó vẫn ở trong người chúng ta thì khi nó lây bệnh thì nó sẽ gây ra bệnh zona. Thế như vậy thưa quý thầy, chúng ta có dùng được để chữa cái bệnh là để có dùng được cái rơm rạ đó để chữa bệnh zona hay không? Thì cái điều này thực sự mà nói á, cho đến nay thì bản thân cũng chưa đánh giá cái việc dùng này. Bởi vậy nếu được á, thì chúng ta có thể là chúng ta sẽ cùng nhau đánh giá thử xem là hiệu quả thế nào. Bởi vì khi mà con virus gây bệnh thủy đậu thì lúc đó ta còn trẻ, còn khi mà nó gây ra bệnh zona thì khi ta đã quá già. Mà khi ta quá già, khi ta đã già rồi mà điều kiện để gây bệnh là gì? Là chân khí suy giảm, là cơ thể nội nhiệt. Thì liệu với cái tuổi già, chân khí suy giảm, nội nhiệt này, chúng ta uống cái rơm rạ mà có vi nấm nó có bớt hay không? Thì cái này chúng ta phải cùng nhau làm. Chứ còn nếu bây giờ mà nó trả lời với thầy là làm được hay không thì nó cũng khác. Nhưng mà cũng thưa với thầy là gì? Điều kiện bây giờ nó khác rồi. Tức là điều kiện bây giờ cơ thể ta già hơn rồi, sức đề kháng ta kém hơn rồi. Thì như vậy có khi là cái trong trường hợp này thì cái rơm rạ không dễ mà mang lại hiệu quả đâu. Cảm ơn thầy đã hỏi. Xin mời. Đây là một câu hỏi thứ hai của bên ông Ngoại. Ngay nếu điều trị tiểu đường cấp 2 trong 4 năm là gì? Rồi còn cái câu thứ hai là thuốc điều trị đái tháo đường, đái tháo đường tiếp 2 mà nói cây thuốc điều trị của nó thì chúng ta nói với nhau này, không có một cây thuốc nào điều trị được chứng bệnh đái tháo đường bằng một cây thuốc riêng rẽ cả. Muốn có nó chúng ta phải tập hợp một bài thuốc. Và chúng tôi cũng xin nói luôn về cái cơ chế của bệnh, về một cái cơ chế hiện đại của bệnh là coi như đái tháo đường. Đó là thưa quý thầy, nó phụ thuộc vào tụy tạng. Tụy tạng tiết ra 2 chất chứ không phải tiết ra 1 chất insulin đâu. Tụy tạng tiết ra 2 chất, một chất là nó tiết ra glucagon. Glucagon làm cho gan là coi như phân hủy glycogen thành glucosa, làm tăng lượng đường trong máu. Và một cái thứ hai nữa là insulin là tác động tới gan và làm cho gan cái gì? Tổng hợp glucosa thành glycogen, tổng hợp glucosa thành glycogen để là coi như làm giảm cái lượng đường trong máu.
Như vậy cơ chế của nó không phải là chúng ta dùng một cái bài thuốc nào ấy, chúng ta dùng thuốc, mà chúng ta phải tác động làm sao để hợp lý. Hợp lý ở đây là như thế nào? Hợp lý ở đây tức là cái cơ chế ở đây là can tỳ, tức là tiết ra hai chất glucagon là tác động tới gan, là hiệu ứng của mọc, và cái thứ hai là tụy tạng là thổ tiết ra insulin. Vậy ở đây quân bình cái cơ chế như thế nào để mà coi như là cái cơ chế thế nào để mọc không có thừa thổ, và lúc đó thổ sẽ tiết tốt insulin, thì lúc đó mới là cái cơ chế chữa bệnh. Vì vậy cá nhân tôi thì tôi không đi tìm một bài thuốc để chữa là coi như là để chữa đái tháo đường, mà tôi đang đi tìm cái cơ chế là dùng huyệt như thế nào để là coi như là tránh được cái gì, tránh được cái mối quan hệ giữa mộc thừa thổ này, để mà điều hòa cái lượng đường ở trong máu, chứ không phải làm theo kiểu đi tìm một cái bài thuốc. Cho nên là nếu mà coi như trong cái hướng cái câu hỏi này á, thì nó không trùng với cái hướng mà nghiên cứu của chúng tôi. Chúng tôi nghiên cứu là chúng tôi sẽ dùng nhĩ châm hoặc dùng thể châm, làm thế nào đó để quân bình được cái lượng đường trong máu, và chúng tôi đang làm. Nhưng xin thưa, không phải làm chuyện này trong một sớm một chiều được, bởi vì làm sao để cơ thể là coi như là tiết ra được coi như insulin mà không tiết ra glucagon, thì đấy mới là chuyện. Và muốn như vậy hệ huyệt như thế nào, thì đấy là những cái điều mà coi như là cái hướng nghiên cứu của chúng tôi, và chúng tôi sẽ tiếp tục đi cái hướng nghiên cứu này thay vì chúng tôi dùng thuốc. Xin là coi như là báo về với cái khán giả online đã nói như vậy. Thì nếu mà nói với chúng tôi rằng là chọn một bài thuốc nào thì chúng tôi không có, nhưng riêng một đặc biệt như vậy. Hôm qua thì cô Sơn có cho một cái bài thuốc để chữa đái tháo đường bằng cái bài lục vị hoàng. Thì trong bài đó thì chúng tôi đã dùng, mà chúng tôi thấy như thế này mà, không? Thay cái vị, bỏ cái vị trạch tạ và thay thêm một cái vị có tác dụng để coi như là đái tháo đường, đó là thêm cái vị thiên hoa phấn và thạch học, thì tác dụng chữa đái tháo đường của bài lục vị gia giảm này tốt hơn nhiều. Chúng tôi cho uống mà sau 7 ngày uống, chúng tôi xét nghiệm thì hầu hết là nồng độ là coi như là cái nồng độ đường trong máu là giảm đi rất là tốt. Tôi xin nhắc lại, bài lục vị hoàng, bỏ trạch tạ, da thiên hoa phấn và thạch học. Thì thiên hoa phấn thì nó chữa táo đó, và bài thạch học nữa thì bà thêm vị thạch học là vị thuốc tư âm, thì nó có tác dụng là coi như là giảm lượng đường trong máu rất là tốt. Xin anh chị cứ thực hiện bằng cách là gì? Xét nghiệm đường trước khi cho uống bài thuốc, và sau khi cho uống bài thuốc 7 ngày xét nghiệm lại sẽ thấy cái hiệu quả của nó. Xin trân trọng cảm ơn câu hỏi. Thì câu này câu hỏi là nó liên quan đến còn quy tức là quy định của cây thuốc. Câu hỏi thứ hai là con vừa lâu quá ở lỡ nhưng lấy thuốc cái câu thứ nhất thì chúng tôi trả lời câu thứ nhất trước, cái câu thứ hai trước, đó là cái câu gì, rùa hả? Con vừa lâu quá ở lỡ nhưng lấy rất đơn giản thôi. Khi mà anh dùng cái bài thuốc đó, khi mà người đặt câu hỏi này mà dùng bài thuốc này thì điều đầu tiên gì, hãy làm bài thuốc của mình rồi cho bệnh nhân là coi như xét nghiệm là đường trong máu, rồi cho uống thuốc. Nếu mà nó bớt thì đánh giá là có hiệu quả, phải không? Còn nếu mà coi như cho uống bài thuốc này mà rồi coi như nó không giảm lượng đường thì bài thuốc này không có hiệu quả. Còn tôi nói dùng một bài thuốc nào như vậy, tôi sẽ đánh giá kỹ lắm. Tức là tôi không dùng cả là hỏi một bài thuốc đó vậy là trả lời nó dùng được hay không, mà chúng tôi không dùng một bệnh nhân, mà chúng tôi sẽ dùng ít ra là cái mẫu nó, hệ mẫu nó phải gần 100 bệnh nhân, chúng tôi mới trả lời rằng bài thuốc này có tác dụng chữa hay không. Nói thẳng với nhau với bạn. Xin coi tiếp câu hỏi, trở lại câu hỏi thứ nhất. câu hỏi thứ nhất là làm thế nào để mình xác định được quy trình của thuốc? Vâng, cái này chúng tôi nói rồi,
Muốn xác định tính vị quy kinh rất là dễ, nếm thuốc bắt mạch. Thế bây giờ để tự mình đánh giá thử xem mình đủ trình độ để bắt mạch chưa. Chưa đủ trình độ để bắt mạch thì học mạch, không? Khi học mạch chúng ta sẽ biết là người bắt mạch. Và khi mà chúng ta đã nếm một vị thuốc rồi, chúng ta bắt mạch trước đó, rồi sau một thời gian 28 phút 48 giây chúng ta bắt mạch lại, chúng ta thấy cái mạch nó thay đổi so với trước, thì cái mạch trên cái đường kinh nào thay đổi thì mạch cái vị thuốc đó quy vào cái kinh lạc đó. Nếu chúng ta chưa đủ kỹ năng bắt mạch thì chúng ta đi học bắt mạch, đâu có gì đâu, đơn giản. Vâng, xin mời ạ. Liên quan đến cái chỗ mà tức vị quy kinh của các bạn luôn này, Rồi là để xác định tính vị một loại thuốc thảo mộc chưa biết tên, việc thử thuốc sau đó bắt mạch để quy kinh lượng thuốc thử là bao nhiêu, bao nhiêu là an toàn. cái thứ nhất là chúng ta không bao giờ được phép dùng một vị thuốc mà chúng ta không biết tên mà chúng ta test cả. Y học không cho phép như thế. Chúng ta phải biết nó là coi như, ví dụ chẳng hạn quý thầy ở đây có thể chấp nhận là một cái bài thuốc, một cái vị thuốc mà nói theo cái tên dân gian. Ví dụ tôi thấy ở dưới đồng bằng dưới An Giang á, tự nhiên cái dây đau xương kêu cái dây thần thông. Tôi không hiểu cái dây thần thông là cái gì. Tôi mất một ngày trời lùng rồi cuối cùng dây đau xương, cái dây chuyên chữa đau xương khớp, thế là coi như gọi là cái dây thần thông. Thì cái cách gọi như thế này tôi không có dùng. Và khi mà tôi làm chủ các cái hội nghị khoa học đó, thì tôi không chấp nhận một cái bài viết không có tên khoa học trong dược liệu mà được đưa vào trong báo cáo. Tôi dứt khoát thẳng, không làm thì làm, không làm thì thôi. Không có cái chuyện là coi như là nói cái cây thuốc người ta là cái tên của người ta là cái cây gì, cái cây là coi như là dây đau xương, vậy cái nói cái dây thần thông không được. Phải nói đúng cái tên mà người ta chấp nhận nó, và phải có tên khoa học. Quý thầy thưa với quý thầy thế này nè, khi mà chúng ta học về thuốc á, mà chúng ta tra một cái tên tiếng Việt á, một cái vị thuốc nào đó bằng tiếng Việt, thì thưa quý thầy tư liệu rất ít. Nhưng cũng vị thuốc nó chúng ta tra trên tư liệu nó bằng tên khoa học, tư liệu dồi dào vô số kể, để chúng ta thấy cái nguồn tham khảo như thế nào. Và bây giờ là thưa quý thầy sao? Bây giờ không có ai giỏi hơn ai cả. Bây giờ chỉ có ai có nhiều thông tin hơn và ai xử lý thông tin tốt hơn mà thôi, chứ không có người giỏi hay người dở đó. Bởi vậy chúng ta gì, cái nguồn thông tin nào nó cung cấp chúng ta đầy đủ hơn. Cho nên ở chỗ mà nếu mà nói một vị thuốc thì như vậy đó, chúng ta không bao giờ được phép là nếm một cái vị thuốc, hay là coi như đánh giá một vị thuốc đó mà chúng ta không biết tên. Chúng ta phải tìm cho ra được tên khoa học của nó là tên gì trước khi chúng ta xác định tính vị quy kinh của nó. Xin thưa với quý thầy là như thế. Rồi xin mời ạ. Dạ, có cái câu hỏi ở đây, xin lỗi ạ. Ngoài những bài thuốc đã được ghi nhận trong sách phương thuốc cổ truyền, có nguồn nào khác cập nhật bài thuốc, cây thuốc mới phát hiện sau này không? Thưa quý thầy thế này, chúng ta có hai cái người mà viết về thuốc nam rất là uy tín. Đó là dược sĩ Nguyễn Đức Đòn, nguyên là cục trưởng cục quản lý y dược cổ truyền Việt Nam trước đây. Trước đây người ta kêu là, thì đó là cụ Nguyễn Đức Đòn. Cụ viết cuốn là coi như thuốc nam, và trong thuốc nam của các cổ cụ thì rất là chú trọng tới tính vị quy kinh. Nhưng mà cuốn đó mình đã nói mấy lần, nhờ thầy ấy tái bản để mình mua, mình tặng cho miền Nam, tặng cho anh em quen, nhưng cuối cùng thầy chưa tái bản. Đó là dược sĩ Nguyễn Đức Đòn. Cái cuốn này chúng ta xin mua dược sĩ Nguyễn Đức Đòn. Tên cuốn sách là Điều trị bệnh bằng thuốc nam, nhà xuất bản y học. Cuốn này thì tôi chỉ có một cuốn thôi, cho nên nếu hôm nào đó các anh chị quá cần thì có thể là chúng ta chỉ chuyển tới là trường Tây Sài Gòn, rồi sau rồi in là bản photo thôi, chứ không có cách nào khác, chứ không phải chỉ có một nguồn tư liệu duy nhất. Và cái thứ hai nữa thì nhân đây chúng tôi cũng khẳng định như sáng giờ chúng tôi nói là tất cả những cái tài liệu thuốc nam mà uy tín nhất thì có lẽ là nếu tôi thì tôi sẽ chọn là cuốn của dược sĩ của dược sĩ Đỗ Tất Lợi.
tất cả những cái tính vị quy kinh trong sách của cây thuốc vị thuốc của Đỗ Tất Lợi đều đã được ngài là kiểm chứng rất kỹ lưỡng trong coi như là với dược điển Trung Quốc. Nhiều khi trước đây tôi không tin, nhưng mà sau tôi kiểm tra lại thì tất cả dược điển Trung Quốc nói thế nào, dược điển Việt Nam nói thế nào, dược điển thế giới nói thế nào, thì cụ coi như là Đỗ Tất Lợi đã ghi đầy đủ như thế. Bởi thế không ngạc nhiên là khi mà dược sĩ Đỗ Tất Lợi xuất bản cuốn coi như là cây thuốc vị thuốc Việt Nam thì được Viện Hàn Lâm Khoa học Liên Xô công nhận là coi như là công nhận là tiến sĩ khoa học. Đấy, xin thưa với thầy, mời tiếp tục. Xin cảm ơn thầy. Mong thầy giải thích thêm về rằng là thị động tại dương minh đại trường là bệnh từ đâu gây tới, phần linh cung thiên mười kinh hạ. Cái này thì hôm nay thưa quý thầy, cái kinh Dương Minh nè, trong đó nói kinh Dương Minh nè. Đó là thị động tại dương minh đại trường. Hỏi về Dương Minh Đại Trường. Thế thì như sáng chúng tôi nói rồi, cái kinh Dương Minh Đại Trường là kinh hồi sáng mà chúng ta nói nhiều. Thì kinh Dương Minh Đại Trường là thuộc là dương kim. Cái yếu tố tự nhiên mà tác động lên kinh Dương Minh Đại Trường ở Tây này thì phải là hỏa ở trong tự nhiên, và ở trong cơ thể là hai đường kinh, đó là đường kinh thiếu âm tâm, đường kinh Thái Dương Tiểu Trường là dương hỏa và âm hỏa, và đường kinh là coi như thiếu dương tam tiêu. Ba cái đường kinh này sẽ làm cho coi như là kinh đại trường bị thị động, phải không? Lưu ý là bị thị động. Thị động là tác động từ bên ngoài đối với đường kinh Dương Minh Đại Trường. Thì khi mà tác động như vậy, chúng ta không chữa trên kinh đại trường đâu, chúng ta chữa ba cái đường kinh mà nó làm cho biến động kinh đại trường này. Còn chúng ta chỉ chữa kinh đại trường khi mà kinh đại trường bị coi như là thực, phải không? Tức là tự nó sở sinh ra bệnh, thì lúc đó chúng ta mới chữa bệnh trên kinh đại trường. Còn khi mà nó thị động thì chúng ta chữa cái gì gây ra thị động đối với nó. Thì xin lưu ý cái này. Trong của học đó, chúng ta chưa được là coi như các thầy dạy kỹ lưỡng ở cái chỗ này, cho nên chúng ta cứ nghĩ là kinh đại trường thì cứ trị kinh đại trường. Nhưng khi kinh đại trường nó bị biến động bởi cái gì thì chúng ta chữa cái đó, chứ không phải chúng ta chữa trên kinh đại trường. Xin lưu ý. Rồi. Có câu hỏi tiếp theo là toa thuốc cây cảnh và các giai đoạn trong quá trình dùng thuốc điều trị và những bệnh nhân. Xin chào thầy. Về toa thuốc căn bản của thuốc nam thì ở đây trong thuốc nam thì hôm nay là tôi có mời một cái người giỏi về cái toa thuốc nam để ngồi ở đây có ví với, nhưng mà hôm nay thầy bận thầy không đến được đó. Thầy Ngô Anh Dũng, thầy Ngô Anh Dũng rất giỏi về coi như là toa thuốc nam căn bản. Còn bản thân thì bản thân không tin cái cách dùng cái gì mà căn bản cả. Bản thân thì bản thân tin trong y lý và coi như là lý pháp phương dược, chứ không tin cái dạng coi như một cái kiểu căn bản được. Không có một cái gì coi như rẻ nhanh mà có hiệu quả cả. Nếu có chỉ thì chúng ta tự cho thôi. Cho nên hôm nay chúng tôi có mời thầy Ngô Anh Dũng là thầy của tôi hồi mà coi như là ở Đại học Y Dược. Thì lúc đó coi như tôi có mời, nhưng mà hôm nay là thầy bận, thầy không đến được. Cho nên là xin là có dịp thì chúng tôi sẽ là coi như trao đổi với thầy Ngô Anh Dũng, rồi chúng tôi sẽ trả lời lại về thuốc toa căn bản. Còn như chúng tôi đã nói rồi, cá nhân tôi không tin cái chuyện gì mà coi như là làm theo kiểu là coi như phiến như toa căn bản, tôi không tin. Hay nói cụ thể hơn, cá nhân tôi không tin cái phương pháp dùng thuốc đông y theo toa căn bản, dùng thuốc nam theo toa căn bản. Quan điểm cá nhân rành rọt rõ ràng luôn thôi. Xin thưa như vậy. Mời xin chào lúc này câu hỏi tiếp theo, bạn là biết thuốc là muốn kỳ vậy thì tâm quy vào bạn hay chỗ cái chỗ tâm này á thì chúng ta biết rồi, chúng ta biết là tâm là tàn nhi bất tả. Chúng ta biết nội tạng thì các tạng thực chất là chúng ta nói cái định nghĩa tạng là tàn nhi bất tả, hữu là truyền tống nhi bất tàn, thì đó là nói các chức năng chung của tạng. Còn riêng trong trạng tim ấy, thì chúng ta nghĩ rằng là tim đi ra là coi như
nếu là chúng ta nghĩ rằng gì riêng tim là coi như sẽ có truyền tống máu đi này máu đi, thì chúng ta nói như vậy chúng ta sẽ nói là tim là tạng hay là phổi chẳng hạn. Thì xin thưa thế này nè, cái sự vận chuyển của trung tiêu là do tâm phế, do tâm phế, cho nên là coi như là trong cái sự vận hành của tim, của tim với phổi này, mà nếu có một cái gì đó mà coi như là nó thoát ra ngoài thôi, nó tiết ra ngoài thôi, chắc chắn rằng cơ thể sẽ bị ảnh hưởng trầm trọng. Vì vậy ở đây không phải nói cái chức năng là coi như là tàn nhi bất tả, là nói cái chức năng là chỉ có cái chức năng là ở nguyên của nó, mà chức năng ở đây là ở chỗ chức năng gì nó không được thoát huyết ra. Còn trong cái hệ mạch máu thì nó là coi như cái chức năng đó, tim là một cái máy bơm để là coi như là tống coi như máu ra, tống máu ra khỏi coi như là cơ thể, và chính nó cũng là cái nơi để nhận máu về tim. Cho nên quá trình này, quá trình tuần hoàn là coi như là tâm thu và tâm trương này nó sẽ tạo cho cái máu đến kia. Còn cái việc mà máu từ máu đen thành máu đỏ hay từ máu đỏ thành máu đen thì đó là coi như là cái hoạt động của phổi. Cho nên xin lưu ý, thì trong trường hợp này thì cái chữ tàn nhi bất tả ở đây tức là tim không được xuất huyết, phổi không được là coi như là không được coi như là ra máu. Thì đó là những cái việc coi như là nó như thế, chứ không có nghĩa là nó là coi như cái nhiệm vụ của nó là không có được truyền ra. Chúng ta biết cái vị trí của tim như vậy. Và ở đây khi mà chúng ta nói với nhau là gì? Chúng ta nói với nhau một cái tạng, thì khi chúng ta nói, ví dụ chúng ta nói đường kinh thái âm phế, thì ở đây là nói cái năng lượng từ kinh phế tới cái phổi, chứ không phải nói cái giải phẫu của cái phổi, của cái tạng phổi. Xin lưu ý cái này. Cho nên chúng ta thỉnh thoảng chúng ta vẫn dùng từ là kinh thái âm phế, mà không dùng từ là kinh thái âm phổi. Nhưng khi nói là phổi bệnh thì chắc chắn phổi đó là phổi, phế đó là phổi. Thì xin lưu ý là chúng ta như vậy, không? Cho nên chúng ta nhớ câu đó, cái câu mà lúc sáng mà chúng tôi nói muốn chỗ là coi như tàn nhi bất tả và truyền tống nhi bất tàn, là chúng tôi muốn nói gì? Chúng ta đừng có lạm dụng việc tả các kinh âm. Chúng ta muốn nói ý mà chúng tôi muốn nói hồi sáng là chúng tôi nói đừng có lạm dụng việc tả các kinh âm. Ví dụ như bây giờ chức năng giữa can với đốm, thì khi mà nói coi như khi mà nói mộc vượng thì chúng ta nên tả đốm mà nên dưỡng can, chứ không nên tả can. Đó, cái mà chúng tôi khuyến cáo, chúng tôi nghĩ là không nên là coi như tả các cái tạng. Ý mà lúc sáng là nó như vậy. Cho nên xin thưa lại với thầy đồng nghiệp đó là qua online là như vậy. Mời. Dạ thưa thầy, ông xin hỏi hai câu này nội dung từ sáng thầy có giảng và thầy nghe chưa rõ lại cái ý đầu tiên là cái lúc mà thầy chụp cái hình lên nó thể hiện cái đường kinh nó chạy thành can đầy đó, thì nó bằng cách nào mà thầy có thể chụp lại được, thầy chia sẻ Bằng cách nào gì ạ? Bằng cách nào mà thầy chụp lại được, làm sao để nó thể hiện? Thực ra rất là dễ. Cái điều này chúng ta chỉ thực hiện quan sát thôi. Chúng ta quan sát khi chúng ta châm, bao giờ cũng vậy, khi chúng ta châm thì chúng ta quan sát thử xem là coi như là cái diễn biến của châm nó như thế nào. Và khi chúng ta diễn biến, chúng ta châm thấy kinh mạch nó hiện lên thì chúng ta chỉ việc chụp thôi. Tôi tiếc là cho đến bây giờ tôi mới có điều kiện để có được iPhone để chụp, chứ nếu mà tôi có iPhone thì tôi sẽ có cả rất nhiều cái hình chụp nhiều hơn. Còn cái trường hợp mà cái người bệnh anh rượt trong khoi đó là ảnh đến nhập viện với cái trạng thái là kinh can nó bị tắc, và chúng ta thấy rõ là kinh can nó tắc. Còn cái trường hợp kia thì cũng nói thật luôn, nếu như mà bảo tôi bây giờ mà tôi chăm cái việc mà thượng tự hư với cái việc tam âm giao mà nó lỗi lên như vậy nữa thì có khi là coi như chuyện này là không tưởng nó may một lần thôi, chứ không phải may tất cả mọi lần đâu. Mà chúng ta nói với nhau như thế, có thể là đúng cái lần chăm nó vào cái thời điểm mà đường kinh này nó có thể hiện ra, nhưng mà cũng lần chăm khác cũng chăm y như vậy, nhưng nó không đúng thời điểm để coi như hấu huyết để nó hiện ra. Cho nên cái này chúng ta, bởi vậy chúng ta cố gắng gì chúng ta tận dụng cái kỹ năng quan sát. Mời câu thứ hai ạ. Là khi mà so sánh mặt
thuốc khổ mà nhân viên thì ví dụ như đó là nhân viên nó lớn thuốc khổ một lần tức là thiếu dương từ bệnh, nếu mà hai lần thấy dương ba lần là dương thuốc khổ lớn hơn thì là quyết tâm là Cảm ơn anh. Như vậy là anh nắm được nội dung chính của nó rồi. Tức là như cái này cho anh lúc sáng mình nói rồi đó. Chúng ta đang học mạch đó, chúng ta đang học mạch theo kiểu là chúng ta học mạch chưa hiện đại. Còn bây giờ chúng ta học mạch hiện đại thì như vậy chúng ta biết là mạch tượng. Chúng ta dùng từ mạch tượng, tức là các cái biểu hiện ra của mạch đó, thì chúng ta gọi nó là mạch tượng. Mạch tượng gồm có sóng mạch. Thì sóng mạch gồm có mấy yếu tố. Thứ nhất là biên độ. Biên độ nó là cao hay thấp, tức là nói tiếng Việt là cao hay thấp, nói tiếng Tàu là đại hay tiểu, đúng chưa? Và cái thứ hai nữa là bước sóng, là mạch này nó trường hay đón, tức là nó dài hay ngắn. Đó là một cái thứ hai chúng ta phải nắm. Một cái thứ ba là nhịp độ của nó. Nhịp độ của nó tức là nó hòa hoãn hay là nó gấp gáp, tức là mạch cấp hay mạch khoảng, là cái thứ ba, đúng không? Và cái thứ tư của nó là gì? Cái đặc trưng. Đây là đặc trưng của mạch mà mấy bắt mạch không thể làm được. Đó là gì? Đó là mạch này nó trơn hay nó rít, là đặc trưng của mạch. Thế như vậy ngoài 36 cái yếu tố mà anh gặp kia rồi, là đại tiểu, là cấp khoảng, là trường đón, thì anh còn thêm cái nữa, đó là coi như cái vừa mới gặp, đó là mạch hoạt là trơn hay là mạch sắc là rít. Trơn hay rít, thì trơn hay rít này chỉ bắt mạch bằng tay chúng ta mới xác định được. Bởi vì đặc trưng này nó đây chúng ta gọi là đặc trưng của sóng mạch. Thế như vậy gì? Sóng mạch cộng đặc trưng của sóng mạch thì gọi là mạch tượng. Thế như vậy chúng ta có 4 đến 5 yếu tố, mà chỉ cần và 3 yếu tố trở lên vượng thì là một chuyện, 3 yếu tố trở xuống vượng thì là một chuyện khác. Đồng ý chưa? Đó, thì như vậy bắt mạch nó như thế. Chúng ta đi theo một cái, chúng ta hiện nay chúng ta đang ở trên con tàu Đông Y, và chúng ta đang đi theo cái chuyện bắt mạch. Thì tôi xin phép nói một chút về mạch được không? Quý thầy có mất thời gian của quý thầy không? Tôi xin nói luôn về chỗ bắt mạch. Hiện nay chúng ta đang đi trên một con đường bắt mạch đó, là lạc hậu lắm rồi. Tôi nói lạc hậu là làm sao? Lạc hậu là bởi vì năm 2013 tôi được mời sang Trung Quốc báo cáo. Lúc đó tôi là báo cáo chuyên viên chính mà Bộ Y tế mời đi. Thì sang đó báo cáo thì tôi mua rất nhiều sách. Và tôi phát hiện ra một điều là gì? Mạch của Vương Thúc Hòa người Trung Quốc không dùng từ năm 1990 rồi. Mạch của Vương Thúc Hòa không được người Trung Quốc dùng trong sách giáo khoa Đông Y từ năm 1990. Thưa quý thầy, đến nay là năm mấy? Năm 2024. 34 năm rồi phải không? Như vậy 34 năm rồi, cái bộ mạch mà người Việt chúng ta dùng nó, người Trung Quốc đã thẩm định là không dùng nữa rồi. Vậy tại sao? Tại sao hàng năm chúng ta có khoảng độ gần cả ngàn là coi như tiến sĩ đi học ở Trung Quốc về mà không giúp chúng ta chỉnh lý cái mạch này, để cho đến 34 năm rồi chúng ta vẫn đi theo một cái mạch của Vương Thúc Hòa? Tại sao? Những người này đi qua học phải đi chơi, phải không? Nếu qua học thì phải sửa đổi đất nước mình chứ, đóng góp cho của mình chứ, tôm gạo của đất nước mà. Tôi nói thẳng, tôi không chấp nhận cái chuyện là coi như là một năm cả ngàn là tiến sĩ tốt nghiệp ở Trung Quốc về mà nó không sửa đổi cái phương pháp bắt mạch cho giáo khoa Đông Y được. Đó là cái chuyện. Cái chuyện thứ hai nữa về cái chỗ mạch thì nó cũng thêm một chút về để chúng ta biết tại sao Trung Quốc bỏ mạch Vương Thúc Hòa. Cái này chúng tôi mất 10 năm chúng tôi mới trả lời được. Đó là bắt mạch theo Vương Thúc Hòa, tức là bắt mạch như vậy sẽ biết tạng hay phủ cái gì, phải không? Đúng không? Sẽ bắt mạch tạng hay phủ. Thì tôi đã chọn được đến gần 100 người là có một thận. Và điều gì xảy ra? Trong 100 người này khi bắt mạch hai thận đều có mạch của hai thận. Thế như vậy bắt mạch không phải là để biết. Như vậy là gì?
Như vậy là bắt mạch không phải là để biết một tạng trong người, mà là bắt mạch là để biết cái gì? Để biết năng lượng của cái đường kinh đó nó có tới cái tạng đó hay không, chứ không phải bắt mạch để biết về cái tạng. Bởi vì bắt mạch, nếu bắt mạch về cái tạng thì trong số 90 mấy người mà một cái thận này, thì cái người nào mất thận trái là không bắt được cái mạch thận trái, cái người nào mất thận phải thì không bắt mạch thận trái, đúng không? Đúng phản ánh đúng không? Thế chúng tôi mất 10 năm chúng tôi mới trả lời được cái câu bắt mạch không phải là để tìm ra là coi như là cái bắt mạch. Giống như thầy Định Ninh nói là gì? Bắt mạch không phải là chiếu điện. Chúng ta bấy lâu chúng ta theo Vương Thức Hòa, tức là chúng ta bắt mạch như chiếu điện. Còn chúng ta bây giờ chúng ta phải xác định với nhau là bắt mạch không phải là chiếu điện. Đó, thưa anh là như vậy. Mời quý thầy chúng ta. Câu thứ 3 chứ. Là ý giải nó hỏi là cái nó có nói là nhân nên rất là tập thuốc khẩu một lần, tức là thuốc gì không thốn khổ mà hơn một lần là thuộc về huyết âm, và huyết âm với lại thiếu dương. Nhân nên hơi lớn hơn thốn khổ gì cũng vậy. Bởi vì pha đầu tiên là thái âm là 3 lần cách nhau, pha thứ hai là thiếu âm 2 lần cách nhau, pha thứ ba là pha huyết âm 1 lần cách nhau. Đó. Ví dụ như là rồi ok là huyết âm thì là thuốc khẩu lớn thì một lần là huyết âm thịnh, là thuốc âm mà nó có chữ táo, chữ táo là thủ huyết âm thì cái chữ táo này. Anh đang bắt đầu hỏi một câu hỏi rất hay, mà tôi trong 10 năm tôi nói chuyện về mạch chưa ai hỏi. Đó là chúng ta biết gì? Chúng ta biết là coi như là khi mạch nhân lên hơn mạch thốn khổ một bậc thì đường kinh thiếu âm ở tay là thịnh hơn, đúng không? Đường kinh thiếu dương ở tay thịnh hơn, nhưng đường kinh thiếu dương thịnh hơn, nhưng bây giờ ở tay hay ở chân thì kèm một thứ hai là kèm nhịp điệu của mạch. Nếu mà mạch nó kèm với chỗ là coi như táo, tức là nó nhanh, nó gấp thì là bệnh ở trên tay, mà nếu nó không có thịnh táo là bệnh ở dưới chân. Đó là coi như là cái là câu đó thì anh hỏi hay chứ không phải tôi trả lời hay đâu. Tôi chỉ trả lời tôi kinh điển thôi, nhưng câu đó anh hay, rất hay là khác. Cái chữ táo là như vậy. Đó, cho nên là khi mà mạch đó nó như vậy, nó hơn nhau một lần, nhưng mình nó kèm thêm là coi như là táo là nhanh vội, nhanh gấp hay là gấp vội nữa, thì đó là bệnh trên tay. Còn không có nhanh gấp vội là bệnh ở dưới chân. Đó. Và như vậy gì chúng anh đã như vậy cho thấy là anh chỉ mới dự một buổi hội thảo thôi, anh đã nắm được khá chắc về cái chuyện là coi như bắt mạch để biết được tính vị quy kinh của nó. Cái này tôi cảm ơn anh chứ không phải anh cảm ơn tôi đâu. Bởi vì sao? Bởi vì thực ra ở trong cái chỗ đó, ở hiện nay nhiều khi đôi khi chúng ta cũng buồn, bởi vì có nhiều điều của có đông y nó đơn giản, nó hiển hiện như vậy, nhưng mà có nhiều người không thấy. Một vài người thấy thì mình rất vui vì điều đó. Cảm ơn anh. Xin tiếp tục. Dạ thưa thầy, có bạn hôm nay hỏi là kính thưa thầy, cho em hỏi định vô na và bệnh nến có cùng một loại virus hay không? Hiện bệnh viêm trước đầu thân, định buộc nặng hay dương, và có gây động thư tiên thần linh không ạ? Thứ nhất, đây là hai bệnh hoàn toàn khác nhau. Bệnh zona là một bệnh zona, bệnh thủy đậu là bệnh do virus. Còn bệnh vẩy nến là một bệnh tự miễn. Thế nó là cái bệnh thuộc về, người ta kêu nó là một bệnh của mô liên kết, một bệnh tự miễn như thế này, tức là da của chúng ta nó phải 3 ngày nó mới thay một lớp da. Thì đối với bệnh vẩy nến là coi như 1 ngày nó thay một lớp da, và từ chỗ đó chúng ta thấy cái hiện tượng là coi như là của cái bong tróc của vẩy nến. Cho nên đây là một cái bệnh vẩy nến là một bệnh tự miễn, một bệnh tự miễn. Còn bệnh zona là một bệnh do virus,
hai bệnh khác nhau hoàn toàn. Bệnh vẩy nến có nhiều thể, mà trong đó có thể là ở khớp, có thể là ở coi như là ở da, có thể là ở thần kinh. Cho nên là bệnh tự miễn nó diễn ra trên nhiều cái chuyện. Cái tự miễn ở đây là nó dựa trên cái mô liên kết connective tissue, và cái mô liên kết này cái hoạt động của nó bất thường thì nó sẽ tạo ra đây. Ở đây cái bất thường của bệnh vẩy nến là bất thường về da, cái cấu trúc da. Xin lưu ý cái này. Hai bệnh này không xếp chung được, nó không có cùng nguyên nhân. Một bệnh là tự miễn và một bệnh là do là coi như virus. Rồi xin mời các anh chị. Xin mời online. Online còn gì hỏi nữa không ạ? Thế bây giờ thì không, nếu mà không hỏi nữa thì bây giờ cho mình hỏi các anh chị. Thưa vâng. Như vậy là đâu có nghĩ về giảm cân thì nó như rối loạn nhịp thì hiện tại có một cái loại cài thì trong đó nó có 10 vị. Thì Thưa anh, xin anh nói lại là điều trị cái gì vậy mà dùng cái trà đó? Giảm cân hả? Vâng. cái này là người nó một là xem hay là dạo vai là một người ổn thẳng nên năm là đại dịch 6 con bò 7 xe cá cao và về bằng và thứ này thì một bài như vậy thì nó có bài và thầy có cái gì ở cái chỗ mà sử dụng cái tỏ trà thứ nhất cái này nè, trong cái chỗ này thì anh hỏi tôi một cái bài thuốc cụ thể. Bài này chữa béo phì phải không ạ? Thế nên là chúng ta thống nhất nhau như thế này nè. Béo phì có mấy thể? Có mấy thể. Thứ nhất là những cái thể đàm thấp, rồi cái thể thứ nhất là do đàm thấp cho nên gây béo phì. Rồi những cái thể do là coi như các cái thể do là coi như bình thường, do lượng ăn uống, do bi lăng năng lượng tăng lên thì nó gây ra như vậy. Như vậy trong cái ba thể đó của bên Đông y nó có bài thuốc riêng, mỗi bài thuốc nó có chữa. Thì tôi thấy là trong số mà anh đọc đó thì có 4 vị trong cái bài thuốc chữa béo phì, chữa béo phì của Đông y. Người ta kêu cái thể đó là thể phì bạn, tức là cái thể béo phì. Thì trong đó anh đọc trong 9 vị đó thì tôi thấy có 4 vị là có tác dụng chữa béo phì. Ví dụ như lá sen là những vài vị anh đọc đầu tiên đó, thì những vị đó là những vị có tác dụng chữa. Còn cá nhân tôi mà nếu nó đánh giá một cái vị thuốc nào, đã đánh giá một bài thuốc nào đó thì như nãy tôi thưa với các anh, tức là tôi không bao giờ tôi tin một bài thuốc nào cả. Điều đầu tiên trước nhất là chúng tôi kiểm tra thử xem người bệnh này là coi như cái mỡ trong máu họ như thế nào. Thì đó, tất cả những cái chuyện đó, và khi kiểm tra như vậy rồi thì chúng ta mới cho uống thuốc, và cho uống thuốc xong rồi chúng ta mới kiểm tra lại. Chứ chúng tôi không có hồ đồ là tin theo một cái bài thuốc nào. Và như mà tôi thưa với mấy anh em quý đồng nghiệp rồi đó, tức là chúng ta đừng bao giờ nghĩ rằng sẽ có một bài thuốc nào chữa mọi cái loại thể bệnh, trừ một bài thuốc của Trung Quốc, đó là cho uống trứng vuông để làm cho các cái minh tinh là ốm đi. Bài thuốc này thì đảm bảo uống vô là dung chia thức ăn là nó ốm. Bài đây thì chắc chắn, bài đây thì chắc chắn, chứ còn coi như là mấy cái bài khác là tôi không dám hứa. Đó, tôi nói thiệt. Tức là thuốc chữa dung của thuốc chữa béo của Trung Quốc là trong đó toàn là trứng dung, uống vô xong là dung nó cứ thế là nó chia hết thức ăn là ốm thôi. Đó, cho nên bài này thì chắc chắn là ốm 100%. Còn cái bài đó thì phải đánh giá một chút nữa. Tức là anh có thể anh cho uống và anh xét nghiệm gì? Anh xét nghiệm là cholesterol máu, rồi triglycerid trong máu. Anh xét nghiệm hai cái đó rồi anh cho uống thuốc. Sau một tuần anh kiểm tra lại, anh thấy nó có hiệu quả thì bài thuốc là anh tiếp tục cho uống, rồi anh theo dõi anh uống tiếp. Còn nếu mà anh thấy uống một tuần thì anh đừng có tin nữa. Uống một tuần mà anh cảm thấy là coi như triglycerid là coi như không tăng,
rồi người ta không giảm, rồi tất cả mọi cái để họ có tăng lên thì điều đó chúng ta không nên tin. Bây giờ thưa quý thầy, chúng ta dùng thuốc nam, chúng ta dùng châm cứu, nhưng chúng ta phải kiểm tra tất cả. Ví dụ chẳng hạn bây giờ chúng ta nói là chúng ta chữa đái tháo đường bằng cái bài thuốc mà tôi nói, như cái bài lục vị gia vị đó, thì trước đó chúng ta phải kiểm tra cái đường máu, kiểm tra lượng đường trong máu, thì chúng ta cho uống thuốc, rồi chúng ta kiểm tra lại, rồi sau khi uống thuốc rồi chúng ta mới biết là cái thuốc đó nó có hiệu quả hay không. Ngày nay chúng ta phải làm như thế. Và chúng ta nói với mọi người, chúng ta nói là ví dụ một người có creatinine, thận người ta kém, mình dùng một bài thuốc bổ thận, thì điều đầu tiên mình phải cho người ta xét nghiệm creatinine máu. Nếu creatinine máu xong cho uống thuốc bổ thận 1 tuần, xét nghiệm lại creatinine máu hạ xuống, thì như vậy là bài thuốc đó chữa tốt ở thận. Còn nếu mà sau uống 1 tuần xong creatinine tăng vọt lên thì xin thôi, lấy cái bài thuốc đó đi. Khoa học là như thế, chứ không phải là khoa học không ai gì cả. Bởi vì sao? Thưa quý thầy, cơ thể ta là hằng định, tức là một cái lượng nào đó mà trong cơ thể ta dư thừa thì nó sẽ thải ra, và thải ra qua xét nghiệm chúng ta định được. Chúng ta xác định được nguyên nhân tại sao nó thải ra. Và như vậy vì cái xét nghiệm này không phải là của Tây y đâu, cái xét nghiệm này là của y khoa, và chúng ta dùng cái xét nghiệm này để chúng ta đánh giá bài thuốc đông y của chúng ta, phương châm của chúng ta. Nên đó là chuyện mà chúng ta cần phải dùng. Chúng ta cần phải đưa đông y chúng ta đi vào cái nền tảng như vậy đó. Thì quý thầy hình dung ra như vậy thôi. Chứ còn bây giờ mà nếu mà chúng ta cứ coi như là chúng ta dùng rồi chúng ta nói với nhau rằng bài thuốc nào đó chữa được, thì tôi nói thật là tôi thực hiện cái câu của đồng bào dân tộc của tôi. Thưa quý thầy, tôi sống ở trên đất Tây Nguyên, và đất Tây Nguyên người ta nói là tốt khoe xấu chê, nhất sự bất tín thì vạn sự bất tin. Anh đã làm cho một người đồng bào dân tộc ở Tây Nguyên không tin anh, thì không bao giờ họ tin anh một việc gì nữa. Cho nên mà tôi thì với thuốc thì tôi như vậy. Với thuốc hiện nay mà bảo tôi là coi như là tin, thì tôi không bao giờ dám tin, thực sự mà không dám tin. Bởi vậy mong quý thầy thông cảm thế này nè. Có nhiều thầy gửi cho tôi một cái thư điện tử, đề nghị tôi cho một bài thuốc gì đó. Chuyện này quá dễ đối với tôi, bởi vì tôi nói thật, có lẽ là chỉ ở trong nước Việt Nam này, tôi nói thẳng luôn, có lẽ chỉ có tôi là có đầy đủ các giáo trình cao học của đông y trên toàn thế giới ở nhà tôi thôi. Như vậy việc trích ra một bài thuốc để gửi tặng quý thầy là chuyện bình thường. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là quý thầy có cái thuốc tốt để mà phát huy cái hiệu quả của bài thuốc hay không nữa, phải không? Chứ không phải tôi không cho là bởi vì tôi ích kỷ đâu, nhưng tôi không cho là bởi vì trên tôi có một gì chuyện đơn giản. Cái bài thuốc chữa hay nhất mà chữa là coi như là chữa thoát vị đĩa đệm cột sống thắt lưng, đó là bài thân thống trục ứ. Cái ông đồng nghiệp ở trên tôi, ông không biết cái bài thuốc này, ông xin tôi, không? Nhưng mà trong trường hợp này tôi dứt khoát không cho, bởi vì tôi biết nhà ổng trong tất cả các cái vị thuốc của bài thân thống trục ứ này không có cái vị thuốc nào là đạt yêu cầu, thì làm sao mà cho. Đó, chúng ta nói với nhau là rất là thực tình như thế thôi, đúng không? Nói thực với nhau thôi, chứ còn không có lúc nó lòng vòng không có. Bởi vậy sao? Cho thuốc thì được, anh em nói cho ngay, cho cái pháp trị cho liền. Nhưng mà rồi coi như là sau đó anh em sẽ cái thuốc không chuẩn thì anh em sẽ nói ồ, cái này chúng tôi không nhận thấy cái hiệu quả gì cả trong cái bài thuốc này. Đó, cho nên là trong Thánh Kinh có nói một câu: đừng có đem vàng bạc châu báu mà cho chó cho heo. Thì trong trường hợp này là cái câu của Thánh Kinh bộc lộ chính xác cái chuyện này. Mời quý thầy chúng ta cứ ra mạng đàm thoải mái thôi, chúng ta còn mấy phút nữa. Hỏi một câu là cái dược liệu của thuốc nam mình á, thì con rất là quan tâm cái việc làm sao để cho nó có được cái việc tính, cho nên con như câu hỏi sẵn mà thầy cũng nói từ lời gợi ý luôn là bây giờ mỗi một vùng của nước mình nó sẽ tương thích tới một cái dược liệu để nó phát triển tốt.
Và thêm nữa là ví dụ điều kiện thời tiết, rồi mùa, rồi thời điểm thu hoạch đó, nó quyết định cái việc tính. Vậy thì con muốn xin thầy gợi ý cho chúng con biết cái nguồn tư liệu hay là căn cứ vô những yếu tố như nào đó để chúng con có thể tổ chức trồng và thu hoạch để sử dụng thuốc nam cho nó có hiệu quả. Cảm ơn anh Vĩ. Thầy Vĩ đã hỏi đúng, làm ơn thầy Vĩ nói lại to lên một chút nữa, nói to lên một chút nữa cái nội dung của câu hỏi một chút. Xin cảm ơn. Dạ, bởi vì thuốc nam của mình á là xưa giờ nó nhiều lắm, nhưng mà khi dùng là nó có hiệu quả nhiều. Và trong khi mà chúng con sử dụng thì chúng con thấy là cái trong trồng á thì thuốc nam thu hoạch nó có cái sự lệ thuộc vào cái thời tiết, mùa, thời điểm trong năm hay thời điểm trong ngày. Rồi dược liệu mình trồng á thì nó lệ thuộc vào vùng, nghĩa là mỗi vùng nó tương thích đến một số dược liệu thôi. Như vậy á, thì những yếu tố mà con nhận thấy này là nó có liên quan đến cái dược tính của thuốc nam. Nói đi thì như vậy á, con muốn xin thầy gợi ý cho chúng con cái nguồn tư liệu hay là những cái gọi là cái than vật hay cái thước đo như thế nào đó để căn cứ vô đó chúng con có thể tổ chức trồng rồi thu hoạch để cái dược liệu thuốc nam của mình nó có cái dược tính ở tối ưu trong khi mình vận dụng vô điều trị. Cảm ơn thầy Vĩ. Mình nói luôn cái chỗ này, cái chỗ này là rõ ràng là cảm ơn thầy, bởi vì trong cái chuyên đề thuốc nam của chúng ta mình thiếu cái nội dung này. Đúng ra phải nói cái nội dung này cụ thể hơn mới được, thì mình sẽ gửi kèm trong trong cái PowerPoint bổ sung, bởi vì không thể nào một lần một lúc mà nó hoàn thiện. Khi mà tôi có dự một cuộc họp ở ngoài Hà Nội, xong có một anh ở công ty dược đến vỗ vai tôi nói là cây đinh lăng của Gia Lai anh là không có hạt chất. Tính tôi nóng lắm, tôi đập bàn tôi nói liền: thứ nhất, anh cho tôi biết là anh lấy mẫu vào mùa nào, và thứ hai, anh cho tôi biết cái thứ hai là anh lấy mẫu đó ở trong râm hay là lấy mẫu ở ngoài nắng. Bởi vì Gia Lai chúng tôi là coi như là đến hơn 6 tháng mưa, anh lấy cái mẫu mà lấy mẫu trong cái mẫu mà thời tiết mưa thì có cái hoạt chất nào trong cái cây đó đâu, phải không? Cho nên thứ nhất, anh khẳng định cái mẫu đó, anh ký mẫu là cái mẫu của anh lấy ngày nào, phải không? Để cho tôi biết rằng là cái mẫu của anh đây là có hoạt chất hay không. Và cái thứ hai nữa, anh lấy cái mẫu ở trong rập thì hoạt chất nó thấp hơn là anh lấy cái mẫu ở ngoài nắng đó. Bởi vì bên ngoài nắng cái cường độ lục diệp của nó dưới tác động của ánh mặt trời thì nó hấp thu tốt, thì cái hoạt chất ở trong rễ của nó cũng tốt hơn. Bởi vậy chúng ta mới nói là cái trong chỗ thuốc nam này, cái này là sai lầm lớn của tôi. Đúng ra tôi phải nói cái chuyện này, nhưng mà tôi sơ suất thôi, cho phép tôi bổ sung ở trong cái phần tài liệu bổ sung để gửi cho quý thầy cô. Nhưng mà đó là cái gửi với quý thầy cô, nhưng đó là sự thật, phải không? Cái chỗ đó là nó phải phụ thuộc. Thì chúng ta hái như vậy nè, chúng ta thấy dân gian nói một câu rất là hay, tức là lấy thuốc vào ngày mùng 5 tháng 5. Thì ở đồng bằng lấy mùng 5 tháng 5 được, bởi vì mùng 5 tháng 5 trời nắng. Nhưng Tây Nguyên chúng tôi trên mùng 5 tháng 5 là mưa tầm tã. Lấy mẫu vào cái ngày mùng 5 tháng 5 đó thì cũng không phải là mẫu tốt. Nhưng mà ở các tỉnh miền Trung thì lấy mẫu tốt. Thế như vậy chúng ta thống nhất nhau một cái chỗ nè, chúng ta nên thu hái dược liệu vào cái tiết mà coi như là khí hậu đã bắt đầu khô hay là đã khô hẳn, để mà chúng ta hoạt cây những tích trữ hoạt chất tốt hơn. Đó là cái thứ nhất, chúng ta cần phải lưu ý nó để chúng ta lấy vào cái thời điểm này. Chứ nếu chúng ta lấy vào cái thời điểm mà đang mưa này mà ra mà coi như nếu cần thì chúng ta chỉ lấy đinh lăng thì chỉ lấy cái lá đinh lăng để coi như để ăn gỏi thôi, chứ không lấy lá đinh lăng, cây đinh lăng để làm thuốc rồi. Bởi vì nó mưa ở này nó không có hoạt chất. Thì chúng ta lưu ý cái tính này. Cái câu hỏi của thầy Vĩ rất là hay, cảm ơn thầy. Và nó cũng cho thấy rằng mình cũng chưa thật sự chú trọng tới cái chuyện thổ nhưỡng, mà như vậy là mình phải chú trọng hơn cái chuyện thổ nhưỡng của thuốc, để chúng ta là coi như mang lại cái hiệu quả của thuốc nam nó cao hơn. Mình xin cảm ơn thầy. Rồi mời quý thầy chúng ta tiếp tục. Con chưa được thầy dạy, nhưng mà con biết đến thầy rất là nhiều. Con biết ơn thầy là bởi vì thầy có thể dạy từ sáng mà tới khuya luôn.
Đó, thì con xin hỏi 2 câu được không ạ? Vâng, cứ mời. Dạ, câu thứ nhất á, con xin thầy chia sẻ được cho vì sao mà sức của thầy vô địch như vậy. Cái gì ạ? Nói to anh chút ạ. Khỏe của thầy vô địch như vậy. Rồi, ngon. Nói từ sáng sớm tới khuya luôn. Dạ. Thứ hai á, là con vì thầy là nguyên chủ tịch hội đông y tỉnh Gia Lai, thì con cũng có cha mẹ nuôi ở tỉnh Gia Lai. Thì bởi vì tụi con là trên con đường học hỏi và đi vào thực tế. Thưa thầy, con năm nay con 55 tuổi, con đã về hưu, con xác định con đi theo ngành đi học cổ truyền để phụng sự. Thì nếu như mà biết là mỗi một tỉnh của đất nước mình, mỗi một vùng miền sẽ có một số dược liệu đặc trưng, thì không biết là con nên tham khảo tài liệu ở đâu để con biết giả sử khi con về tỉnh Gia Lai thì con có mua được những cái loại thuốc Việt Nam nào và vào thời điểm nào, hoặc là ở một số tỉnh thành khác, bởi vì con dự định là nói con sẽ đi xuyên Việt. Dạ con biết ơn thầy. Dạ. Vâng, trước nhất là mình cảm ơn cô đã hỏi. Cái điều đầu tiên là mình nói về cái câu chuyên môn trước. Tức là hiện nay á, cái nỗi buồn của thầy thuốc đông y ta là gì thưa quý thầy? Cái nỗi buồn chúng ta là cái cây gì không có giá người ta không trồng, chứ không phải người ta trồng thuốc cho ta đâu. Người ta trồng thuốc vì lợi nhuận, thấy không? Cho nên là người ta cái cây gì mà có giá thì người ta trồng, chứ còn cái cây gì mà coi như chúng ta cần thì họ không trồng, đúng không? Hiện nay thực trạng làm thuốc của chúng ta là như vậy. Thế cho nên là chúng ta lưu ý là gì? Chúng ta lưu ý bây giờ chỉ có cách là người Việt Nam chúng ta hay là có một cái hay mà tôi học tập, đó là người Việt Nam nhờ cộng đồng đi thu hái các cái cây thuốc nam ở địa phương để cung cấp cho nhà thuốc từ thiện. Đó là một cái nét hay, một cái nét mà chúng ta cần phải là coi như phát triển nó. Còn bây giờ khi tôi giữ thì trong chỗ mà nếu mà tính rằng là sau 60 tuổi thì là tôi về hưu, thì tôi làm thêm cho tới tôi được nhà nước giữ lại làm thêm đến 70 tuổi, thì như vậy là 10 năm nữa rồi thì tôi đã đi tất cả các nơi, tôi dự rất nhiều hội nghị khoa học, và nhiều lúc tôi đã nổi nóng ở chỗ gì người ta chỉ trồng những cây nào người ta bán ra tiền thôi, còn những cái cây mà chúng ta cần họ không trồng. Ví dụ như trên Tây Nguyên đó, ở Kon Tum có một cái cây là cây ngũ vị tử rất là tốt, chất lượng của ngũ vị tử trên đó là cực kỳ tốt, nhưng giá nó chỉ có là coi như là khi bán trên thương trường chỉ 30-40 ngàn một ký thôi. Người ta không có trồng, người ta không bao giờ trồng nữa. Và thưa với quý anh chị, nếu như là coi như trong chừng 10 năm nữa, khi mà người ta khai thác tận diệt cái nguồn ngũ vị tử ở trong tự nhiên, thì lúc này điều gì sẽ xảy ra? Chúng ta muốn cái vị thuốc để chữa, để làm hạ coi như men gan, thuốc đâu để chữa nếu không có vị ngũ vị tử? Nhưng mà người ta đâu có trồng, người ta không có trồng. Người ta tới mời mình tới rồi người ta tặng quà, rồi người ta nói lung tung, nhưng người ta trồng cái thứ mà coi như là người ta bán được tiền thôi. Đó là cái thứ nhất. Như vậy chị có thể đi khắp miền, nhưng chắc chắn rằng là chị sẽ không bao giờ tìm được hết cái đặc sản các cái cây thuốc của mọi miền đất nước đâu. Và mọi miền đất nước thì bây giờ chị chú ý, cá nhân mình cũng chú ý, tức là gì? Tức là chúng ta sẽ đi tìm một cái vị thuốc nào đó tốt, mà tốt là người ta trồng trong trường hợp đó. Cho nên bởi vậy hiện nay chúng ta đang sai lầm ở chỗ này nè. Chúng ta cứ nói một cây thuốc nào đó có tác dụng chữa ung thư, mình khi mà mọi người nói với mình nói là cái người sinh cái thượng đế mà sinh ra con người này quá biết cái lòng tham của con người, cho nên không bao giờ tạo ra một cái vị thuốc nào đó để chữa một cái bệnh nào đó. Bởi vì nếu một cái vị thuốc nào đó để chữa một cái bệnh nào đó thì sáng tới chiều là nó là coi như là mất tích khỏi là coi như danh mục thuốc luôn, đúng không? Cho nên những bậc thượng đế tạo ra mình biết cái tính của người là tham, cho nên phải có nhiều vị phối hợp, phải phối ngũ là vì như vậy. Đó là sự thật thưa quý thầy, phải không? Còn cái thứ hai nữa, cái chuyện quan trọng nhất là thưa cô này, mình là người thầy thuốc. Nếu mình người thầy thuốc mà mình là người thầy thuốc không khỏe
mà nói chữa bệnh cho người ta thì tôi thấy hơi lạ. Ví dụ như ở đây chúng tôi thấy không sao, nhưng cá nhân tôi mà nói là coi như là nói ví dụ vào chỗ một ông thầy thuốc béo tốt để mà coi như chữa bệnh thì xin thưa không. Vì sao? Bởi vì suy nghĩ thì hại tỳ, mà thầy thuốc không có suy nghĩ thì không thể nào là coi như họ cứ béo tốt nung nút thế này thì làm sao mà họ suy nghĩ cái gì để mà cho ta cái bài thuốc đúng, để cho ta một trị pháp hay, đúng không? Cho nên tới chữa thì nhớ làm ơn tới chữa cái ông thầy thuốc nào đó là ông suy nghĩ một chút, bởi vì suy nghĩ hại tỳ, mà tỳ chủ cơ nhục, cho nên là phải tới chỗ ông thầy thuốc nào đó gầy một chút, đúng không? Để mà chữa, chứ còn tới ông thầy thuốc mới béo múc ra coi như kia. Mà nhiều ông thầy thuốc của chúng ta là gì? Nhiều ông thầy thuốc chúng ta còn biểu diễn là tới nhà là coi như không chịu mặc áo ra tiếp khách, mà mặc áo ba lỗ với cái quần là coi như là với một cái quần cọc nữa chứ, có không? Đấy có, bởi vì muốn khoe cái béo múp của mình mà, cho nên cái đó là chúng ta hãy lưu ý vậy đó. Đã là suy nghĩ thì nó hại tỳ, cho nên nếu nói bây giờ nói bản thân mình mà nói tự nhiên có bụng hay tự nhiên béo ra thì không thể béo được. Bởi vì từ lúc nào đến giờ, thưa quý thầy, một ngày làm việc cỡ nào đi làm, ví dụ ngày nay làm vậy, có thể tối nay tôi vẫn học đủ 8 tiếng. Đó là nguyên tắc hồi giờ rồi. Tức là một ngày một đêm tôi phải học đủ 8 tiếng. Thì dù hôm nay tôi có nói chuyện với quý thầy thì tôi cũng sẽ phải là coi như tối nay tôi phải học như thế nào đó đủ 8 tiếng mà tôi học. Tức là có thể ví dụ tôi ăn gian, tức là tôi trừ ở đây khoảng 3 tiết, còn lại là tôi học tiếp 5 tiết. Tại vì khi nói với các anh chị thưa tôi cũng học được nhiều lắm. Ví dụ như là qua câu của thầy Vũ, câu thầy Vĩ tôi học được nhiều, nhưng tôi biết được là chuyện là phải nói kỹ là từng cái chuyện bị thuốc thế nào. Còn cái thứ hai nữa, vì sao mà chúng ta nói được điều đầu tiên là chúng ta sống bằng Đông y, chúng ta phải tập. Như chúng ta hồi sáng nói rồi đó, chứ là chúng ta phải là coi như từ 3 giờ tới 5 giờ là tập cái phổi. Mà khi chúng ta tập cái phổi tốt thì âm lượng nó tốt, khí lực nó tốt, thì nói với anh em nói là coi như nói đúng cái chuyên đề mình thích nữa thì coi như nó suốt với anh em được, không sao cả. Tuy nhiên vậy nó kết hợp hai cái thứ nhất là tâm lý, cái thứ hai là mình có tập luyện. Mà không phải tập luyện bây giờ mới tập đâu, không phải tuổi sau 60 mới tập đâu, tập ngay lúc tôi còn nhi đồng cơ. Bởi vậy nhiều người mới nói coi như là nói tập, em cũng sẽ tập, không được, tập sẽ được bây giờ nữa, giờ đã sống mấy rồi còn tập gì nữa. Tập là tập từ lúc còn coi như còn baby cơ, chứ còn bây giờ đã thành là coi như là môn chia mà còn gì nữa mà tập đó. Cho nên thì chúng ta chỉ lưu ý chúng ta tập như vậy. Chúng ta cố gắng sáng dậy chúng ta dùng thời gian của chúng ta để chúng ta tập với chúng ta. Và cái gì chúng ta đừng có ăn quá nhiều chất độc, đừng có thải, và hãy cố là gì tống cái chất độc ra khỏi cơ thể. Đến giờ đại trường là phải tống cái chất độc ra. Ngày nào mà chúng ta không đi tiêu được vào buổi sáng vào cái giờ kinh đại trường thì ngày đó là chúng ta tích trữ chất độc trên cơ thể. Nói với nhau rất là thật phải thôi. Rồi chúng ta là coi như cơ thể chúng ta tự nhiên nó sẽ phục vụ ta thôi, không có chuyện gì cả. Còn cái chuyện nói đó là cái chuyện tâm lý. Ví dụ bảo tôi bây giờ mà đi nói với cái chuyện là coi như là đúng sai của người này người khác đó, thì chắc chắn rằng là tôi không đủ sức để nói từ sáng tới chiều. Nhưng để nói một cái chuyện là coi như là cái kinh nghiệm mà tôi sẽ mang xuống mồ thì tôi sẽ nói với anh em là không phải một ngày mà tôi cần nói 10 ngày tôi cũng nói. Bởi vì cái quan tài không có túi, mà không mang cái này xuống quan tài, theo của quan tài làm cái gì. Bởi vì cả đời tôi đã đeo đuổi nó, tôi sống vì nó. Thế nhiều người mới nói làm sao vậy anh, sao vậy? Tôi nói đúng rồi, lúc nào tớ cũng thấy khỏe là bởi vì tớ xem đông y của tớ như là cơm ăn nước uống. Khi nào tớ học, tớ còn được học, tức là lúc đó tớ ăn cơm. Khi nào tớ được học, tức là tớ vẫn đang uống nước. Còn nếu mà tớ không học, tớ chết chắc. Đó là cái chuyện coi như là như vậy thôi, chứ không có cái gì cả. Không có gì cường điệu ở đây. Chúng ta sống rất là bình dị, sống rất là bình thường. Cái học làm cho chúng ta là coi như rất khó. Ví dụ chẳng hạn quý thầy thấy không, quý thầy sẽ học, nhưng quý thầy khi học, quý thầy cầm con chuột, quý thầy sẽ cầm ở tay phải. Não trái là chủ tư duy, nó vận động cái tay phải là vận động thứ yếu. Bây giờ tại sao ta không bắt cái não phải là cái não chủ vận động, cầm con chuột, làm tất cả mọi việc của con chuột,
Và khi mà chúng ta cần ghi chép cái gì đó, chúng ta dùng cái tay phải, chúng ta vừa rê chuột và vừa viết được. Não chúng ta không bị quá tải, đúng không? Rất là đơn giản. Cách đó chúng ta làm được mà. Thế thì khi đó chúng ta học, khi mà học về giải phẫu, khi mà học về giải phẫu và thần kinh học thì chúng ta vận dụng ngay cái này. Chúng ta biết ngay tại sao chúng ta phải cầm chuột tay trái, tại sao chúng ta phải cầm bút cái tay phải. Và quá trình làm việc suốt ngày của chúng ta nó làm cho cả hai não hoạt động đều nhau. Chỉ có thế thôi. Và cái niềm vui là sao? Niềm vui được sống với các anh chị, được hòa đồng với các anh chị. Và tôi nói thật là gì, mà mấy người có lúc mà tôi làm nhà nước ở cơ chế xin cho nó nhiều chuyện đó. Người tôi đen nhém mà. Còn bây giờ tôi về hưu xong, bệnh nhân hàng ngày tới là vui vẻ, rồi còn lâu lâu được gặp và coi như là tâm tình trao đổi kinh nghiệm với anh em này, làm cho tôi thấy khỏe ra, trẻ ra. Và có lẽ cũng khó chết lắm đấy, chứ không dễ đâu. Cho nên là thưa với quý thầy quý cô như thế. Thì bởi vì nó còn một cái nợ nữa. Cách đây 30 năm, một buổi sáng tôi nằm mơ, tôi thấy con hết số rồi, con làm gì thì con làm đi. Thì lúc đó tôi bị hai nguồn tư tưởng. Tôi sẽ nghĩ tới cái chuyện gì? Hết số tức là chết. Nhưng mà cái câu thứ hai là con làm gì con làm đi. Thì tôi nghĩ nếu mà tôi làm hết cái chuyện đông y này thì có khi tôi sống thêm 3 kiếp nữa là chưa chắc đã làm xong, đúng không? 3 kiếp nữa chưa chắc đã làm xong. Cho nên tôi nghĩ thôi, như vậy là cứ việc làm đông y này thì sống mãi thôi. Đó là sự thật. Tâm tình với quý thầy một chút cho vui vậy. Cho nên là cái mà tôi vui nhất hôm nay tôi nói có điều đó là gì? Tôi thấy cái mà tôi nghĩ về thuốc nam, và tôi thấy anh em cũng đồng cảm với tôi về thuốc nam. Điều này làm tôi vui lắm, vui hơn cái mà tôi nghĩ. Tôi thực tế ví dụ ngày hôm nay tôi cũng có một cái vui nữa. Đó là tôi học bao nhiêu năm nay, tôi biết chắc là năm 2027 sẽ có một đại dịch toàn cầu sẽ xảy ra theo vận khí của Đông y. Năm 2027. Nhưng nếu tới năm 2027 tôi nói điều này thì người ta sẽ nói rằng là coi như ông này là coi như tuyên truyền phản động, là úp ngay lập tức. Nhưng bây giờ nói thì được. Bây giờ tôi nói thì tôi tiên lượng cho biết được tới giờ đó. Và rất may là tôi được khoa y tế cộng đồng của trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh mời ngày 21 nói chuyện về coi như là tiên lượng bệnh và dịch bệnh năm 2027. Thì đấy là cũng cái là cái vui, không? Mà lúc đấy là tôi sáng người ta nói là người ta trả tiền vé máy bay rồi để đi, nhưng mà thực chất là gì? Tôi đã bây giờ cái chuyện cần nói đó là tôi đi, chứ tôi không cần biết tiền bạc hay không gì cả. Bởi vì bây giờ nói để mọi người biết tới thời điểm có đại dịch. Tại vì sao? Tại vì chúng tôi đã theo dõi cái đại dịch rồi. Quý thầy để ý coi, ví dụ bây giờ người ta đang nói với nhau về chỗ năm mùi là lục, phải không? Năm nay là năm gì? Năm nay năm thìn là lục, năm thìn là lục. Nhưng mà trong nội kinh chúng ta hễ năm Sửu năm Mùi là đại dịch xảy ra. Nhưng mà năm Sửu năm Mùi là cách nhau 6 năm. Như vậy đại dịch năm 1000, đại dịch năm mấy? Đại dịch là năm coi như đại dịch vừa rồi là 20 21. Thế thì 6 năm nữa là năm 27 sẽ xảy ra đại dịch tiếp, xảy ra cùng cái thời điểm đó. Thì rất may là bây giờ là khoa y tế cộng đồng Đại học Y Dược là đã mời rồi. Mời thì mình sẽ nói trước bây giờ. Và khi nói trước bây giờ thì các chuyên gia người ta biết, để đến lúc đó người ta biết, Đông y ta dự đoán được. Và vậy là hay rồi, vậy là vui rồi, phải không? Thì đấy là coi như nói như thế là thấy cái niềm vui nó đơn giản lắm. Không phải niềm vui đôi khi nó đến từ tiền bạc đâu, nhưng niềm vui nó đến từ cái chỗ là coi như là chúng ta giúp được một cái gì đó cho cộng đồng. Mà nói thiệt, bây giờ mà nói hết về cái Đông y thì bây giờ không biết có ở đây có ai có tin rằng là bắt đầu từ năm 19 tuổi mình học tới bây giờ mình là 69 tuổi, tức là trong 50 năm học mình biết xong toàn bộ giáo trình Đông y khoa học không? Quý thầy tin không? Chắc khó tin, mà khó tin một người làm được, phải không? Phải không? Khó tin một người làm được, thực sự mà nói như thế. Nhưng mà rồi cuối cùng gì? Cuối cùng là chúng ta làm được. Và khi mà tôi ngồi tôi tổng kết lại là làm được như vậy, thì điều đầu tiên của tôi là gì thưa các thầy?
Điều đầu tiên tôi là tôi quỳ xuống, tôi hướng về phương Bắc nơi các ông tổ để tôi lạy các ngài ba lại, là các ngài đã đắc thủ ứng tâm. Tức là làm cho coi như cái tâm tôi nó ứng được những cái chuyện coi như là cần phải học đó. Thì vậy thôi, hôm nay là rất là vui thưa quý thầy. Nói hơi dài là mất thời gian của quý thầy sau một ngày mệt mỏi, nhưng trước nhất là cảm ơn quý thầy đã tới với cái hội thảo mà về thuốc nam này. Thực sự tôi sẽ buồn vô cùng nếu như toàn bộ cái giáo trình thuốc nam này tôi viết ra mà rồi tôi chết, tôi để lại con cháu một sắp giấy. Còn hôm nay thì nó không phải là một sắp giấy mà nó đang ở trong lòng của quý thầy chúng ta. Tôi một lần nữa cho phép tôi câu này thì tại do mình học về thuốc, em tên là Phong, thì hôm nay là mình học về thuốc nam, thì em thấy là thuốc thì mình thường nghĩ đến việc uống thôi hoặc là thoa thôi, thì theo thầy là còn có phương pháp nào để mình có thể sử dụng cái công dụng của thuốc hay không? Tại vì theo em biết là có một phương pháp gọi là trị liệu bằng mùi hương, có nghĩa là mình có thể chỉ cần dùng cái thuốc giác thôi là cũng có thể chữa được bệnh. Thì không chia sẻ gì về cái trường phái này không? Trường phái ý của cô là mọi dùng một phương pháp khác để chữa bệnh mà không dùng thuốc cái gì phải không? Dạ không, có nghĩa là họ vẫn dùng thuốc, họ vẫn làm tinh dầu, nhưng mà họ sẽ không có uống mà họ sẽ ngửi. Tiếng Anh người ta gọi là aromatherapy. Rồi mời cô, cảm ơn cô. Chúng ta hình dung cái này nè, trong đáng tiếc là trong tất cả các cái tài liệu về giải phẫu sinh lý đó, thì tài liệu về hệ da rất ít. Mọi người biết về hệ tiêu hóa, biết về hệ là bao nhiêu là biết về hệ hô hấp, biết về hệ tuần hoàn, nhưng rất ít biết về hệ da. Chức năng của da chúng ta nó tuyệt vời lắm. Da nó có thể hấp thu thuốc, da nó có thể hấp thu thuốc. Vì vậy chúng ta thấy là đôi lúc chúng ta dùng những thuốc dán thì thuốc dán nó cũng da nó cũng hấp thu thuốc. Thế cho nên một số cái thuốc hiện nay người ta mới bào chế một cái số thuốc hiện nay là không phải uống mà bằng cách này bằng cách khác, người ta tác động cho da nó hấp thu cái thuốc này. Thì đấy là một cái cách mà người ta cũng dùng thuốc nhưng mà cho cái da, hệ da nó hấp thu. Và khi hệ da nó hấp thu hệ da trong nội kinh người ta kêu là bì bộ luận. Tức là cái bì bộ luận này nó cái bì bộ của nó hấp thu thuốc thì nó cũng giống như là uống thuốc vậy. Cho nên chúng ta cũng không nên nói. Chỉ có một cái là bây giờ gì? Bây giờ trình độ chúng ta chưa tiếp cận với chỗ là chế cái thuốc như thế nào để cái da nó hấp thu tốt. Thì đôi khi chúng ta tắm, chúng ta xong hay chúng ta này khác, đó là cách gián tiếp chúng ta làm cho da chúng ta hấp thu thuốc. Tôi dùng này rồi gì phải không? Sao ạ? Chứ còn nếu bảo là coi như nếu bảo là chọn một phương pháp nào đó mà để cho thuốc vào trong người mà thì tôi thấy là hầu như chỉ có thuốc vào trong người chỉ có một cách là coi như ngoài trừ là cho tiếp xúc qua da, miếng dán qua da. Ví dụ miếng dán qua da hiện nay thì tôi thấy là khoa ung thư người ta đã làm rồi đó. Tức người ta cho các cái thuốc giảm đau dán lên da để cắt cơn đau với ung thư trong giai đoạn cuối. Tức là như vậy đã là một tiến bộ rất nhiều trong y học rồi. Nếu mà tất cả các thuốc đông y chúng ta mà làm được cái dạng như thế này thì chúng ta chỉ việc là coi như là khỏi phải sắc gì cả, ra lấy miếng thuốc dán lên xong là nó ổn. Thì đấy cũng là một cái mà coi như là cơ thể chúng ta là coi như sẽ dùng. Tất cả những con đường mà chúng ta dùng cho cách tiếp cận thuốc nó chưa hết đâu, nó còn nhiều và nó sẽ phát triển theo cái sự phát triển của khoa học. Chúng ta chắc chắn là như thế. Ví dụ 10 năm trước đây chúng ta đâu có nói gì về hệ da nhiều đâu, nhưng 10 năm trở lại đây chúng ta bắt đầu là coi như khảo sát cái hệ da và chúng ta cho hệ da là một cái gì đó biểu thị sức khỏe của con người nữa thôi. Cho nên là xin mời quý thầy chúng ta có cái gì là chắc anh em online thông cảm, bởi vì anh em mà tại hội trường trực tiếp này thì cũng đang còn muốn trao đổi nhiều, cho nên xin anh em online
đừng có vâng, mời Liêm. Sao ạ? Vâng, cảm ơn anh. Thế thực sự mà nói á, thì chúng ta nói là chúng ta chia sẻ với mọi người, thì cái điều quan trọng nhất á, chúng ta phù hợp sống gì, chúng ta phù hợp sống với là coi như là cái quan trọng nhất là chúng ta phù hợp sống với âm dương, phù hợp với ngũ hành, chúng ta sống thuận theo nó. Thì chúng ta thấy rồi, người Trung Quốc là cái dân là coi như là ấy nhất, là cái dân coi như sáo rỗng và kinh điển nhất. Người ta nói câu là gì thưa quý thầy? Người ta nói một câu á, khi mà nói thánh chỉ tới thì người ta nói sao? Phá tay áo rồi ra. Rồi người ta nói một cái câu khi người ta đón thánh chỉ là thuận thiên thừa mệnh, tức là theo trời giữ lấy cái mạng. Thì bây giờ chúng ta cũng vậy, chúng ta cũng sống thuận theo trời giữ lấy cái mạng thôi. Cách dùng này càng ngày chúng ta đang được càng đi dần tới nó. Xã hội càng nái chừng nào thì tôi thấy cách sống mà coi như trở lại kia, chúng ta sẽ sống với cái nhịp sống là gì đó, chúng ta sẽ sống với nhịp sống là thuận thiên thừa mệnh, theo cái nhịp của trời đất. Ví dụ chẳng hạn ngày trời thế này mà buổi tối anh em ngủ ở trần thì tôi cho rằng đó là không thuận thiên. Tự vì lúc đầu buổi tối nó nóng, nhưng về đêm nó sẽ chênh lệch nhiệt độ, và như vậy sự điều tiết thân nhiệt của ta nó không ổn. Cho nên là trong trường hợp đó, dù buổi tối hơi nóng thì để thuận thiên thừa mạng, chúng ta vẫn phải là coi như là mặc đồ ấm một tí, để khi chúng ta ngủ say rồi đi vào trong giấc ngủ thì lúc này chúng ta không bị lạnh đột ngột. Đó là cách mà chúng ta thuận theo cái thời tiết, phải không? Chứ chúng ta đừng có chỗ là thời tiết đang nóng thế này, chúng ta mặc một bộ 3 cái áo là coi như là lên cái áo mùa đông, trong khi đó là coi như là thay vì chúng ta chỉ mặc một cái áo của mùa hè, thì trời nóng là chúng ta phải mặc áo mùa hè để cơ thể tỏa nhiệt, không? Mùa đông thay vì mặc là coi như nhiều áo, chúng ta mặc nhiều áo để nó sinh nhiệt, nó giữ nhiệt. Thì những chuyện này đôi khi chúng ta không làm. Hoặc là cái ví dụ chẳng hạn bây giờ là gì, mình ví dụ như một cái thôi. Trước đây chúng ta nghèo, chúng ta đeo bông tai vàng để đeo trên cái vị trí trên tay là vị trí mắt để cho nó sáng mắt. Bây giờ chúng ta giàu rồi, chúng ta gắn lên trên đó một cái hộp mà coi như là một cái hộp kim cương trên một cái vòng bạch kim, trên một cái bông tai bằng bạch kim, thì chúng ta đeo lên tay, đeo suốt ngày. Thì chúng ta biết rồi, cái nghiên cứu của châm cứu thế giới là gì? Các cái kim loại trắng có tác dụng tả, các cái kim loại màu có tác dụng bổ. Ví dụ như kim vàng thì có tác dụng bổ. Thì như vậy bây giờ trước đây ta đeo vàng để làm bổ mắt, sáng mắt. Bây giờ chúng ta đeo là coi như là bạch kim lên trên đây thì để làm gì? Để làm mờ mắt khi chúng ta giàu, đúng không? Đó là chúng ta không có thuận thiên, không có thuận thiên đó. Thì lúc đó là chúng ta đến khi đó các bệnh viện mắt ở đây, quý thầy qua bệnh viện mắt coi, mỗi ngày người ta làm cả 1000 người để nội cái chuyện là coi như là thay tí tinh thể không, là cả ngày cả ngàn người đó. Bởi vì sao chúng ta không giữ mắt? Bây giờ chúng ta giữ thôi, đâu có chuyện gì đâu. Giữ theo các người dân tộc, tức là gì? Đặt một cái bông tai bằng ngà voi hay là bằng cái kim loại để khi cần ta đeo này, thì khi mà cái ngà voi đó khi cần sáng mắt thì nó tác động sáng mắt, khi mà cần chống viêm thì nó tác động chống viêm, mà nó không có gây hại. Có nhiều cách lắm. Bây giờ thì hầu như mọi người chúng ta nhìn, chúng ta đều thực ra cách mà chúng ta làm vậy đó. Rồi bây giờ chúng ta để ý như thế này nè, thưa quý thầy thấy hồi nãy mà tôi là phải dùng thời gian để nói với anh chị em về cái việc ăn không? Hiện nay là chúng ta ăn gia vị vô tội vạ. Ví dụ như ba ăn với bạc hà, ba ăn với rau sam,
Thì những cái này là những cái mà coi như trong lẩu là chúng ta ăn tốt, nhưng những cái đó hại vô cùng. Thế bây giờ chúng ta cố tránh không? Chúng ta cố tránh, đừng có đặc sản nữa, thường thường thôi, thường thường thôi. Đó là cái mà chúng ta sẽ giúp cho chúng ta ổn định. Cái thứ hai nữa, các anh chị thấy chúng ta nè, chúng ta muốn thanh lọc cơ thể thì chúng ta phải là coi như buổi sáng là phải đi tiêu để nó tống đi cái phần chất độc ở trong đại tràng, để cơ thể ta được thanh lọc. Nên buổi sáng là phải đi tiêu, và chúng ta đừng bao giờ bỏ bữa sáng. Hiện nay quý thầy chúng ta đang rất phí ở chỗ cái buổi sáng, là buổi sáng là ăn sáng cũng được, không ăn sáng chơi uống ly cà phê xong rồi có đi làm cũng được. Cái năng lượng buổi sáng cần được nạp đầy đủ, nó nạp đầy đủ, và khi nó nạp như vậy chúng ta có năng lượng để làm việc trong một ngày. Nếu chúng ta không ăn sáng thì cơ thể chúng ta không đủ năng lượng cho một ngày hoạt động. Cái thứ hai nữa, trong chỗ này cũng để tăng cường tuổi thọ. Chúng ta biết rồi, chúng ta có 5 loại mùi vị là chua, cay, đắng, mặn, ngọt. Nhưng về mặt khoa học chúng ta có 5 loại chất khoáng, đó là 5 loại thức ăn. Đó là gì? Glycid là tinh bột, lipid là mỡ, và protein, không? Và protein nữa. Thì như vậy chúng ta ăn cái gì? Hiện giờ chúng ta luôn liên tục là chúng ta ăn chúng ta ăn gì? Lipid, chúng ta ăn lucid. Lucid là chất sinh năng lượng, là chất không thích hợp cho người bị đái tháo đường, nhưng chúng ta vẫn là coi như hàng ngày chúng ta đái rồi. Còn cái thứ hai nữa là lipid như vậy, rồi là protein. Thì chúng ta ăn lipid, rồi lipid là chúng ta ăn mỡ. Ví dụ như quả trứng gà, thưa quý thầy, quả trứng gà cái lòng đỏ là lipid, nó tạo ra năng lượng thôi. Cái lòng trắng mới là protein, nó mới là cái viên gạch xây nên tế bào cơ thể ta. Thế nhưng thường thường người ta bỏ lòng trắng, ta chỉ ăn lòng đỏ, thấy không? Đó, cho nên là những cái chuyện như vậy chúng ta đang làm ngược lại đó. Chúng ta đang làm ngược lại. Và khi mà chúng ta chỉ được cung cấp năng lượng, tức là lipid và glucid, thì cơ thể ta thiếu cái cấu trúc để xây tế bào, đó là protein. Cái protein có ở đâu? Có trong lòng đỏ, có trong lòng trắng trứng gà, có trong cá, và có ở đâu nữa? Có trong các loại đậu. Thế chúng ta sử dụng cái đó chứ. Chúng ta sử dụng cái kia nhiều quá, bây giờ chúng ta kia là coi như vậy. Ví dụ như một vận động viên thể hình ngày nay, thay vì người ta tập, rồi một vận động viên mà trong các phòng tập gym á, thì lẽ ra là bây giờ là người ta sẽ phải ăn là coi như lòng trắng trứng gà, người ta ăn thịt gà người ta ăn thịt gà bó để ăn cái thịt trắng, để tạo ra coi như cái năng lượng phát triển cơ. Thì bây giờ họ gì nói thật với nhau gì, họ đều uống thuốc là coi như kích thích tăng cơ, chứ họ không có là coi như là dinh dưỡng để tăng cơ. Như anh Lý Đức trước đây, anh Lý Đức một ngày như vậy anh ăn khoảng độ 6 cái ức gà, rồi khoảng độ 50 cái lòng trắng trứng gà, anh mới có cái thể hình lý tưởng như vậy đó. Bồi dưỡng nó khác nhau như thế. Thế chúng ta chưa dùng đúng tất cả mọi cái, cho nên là chúng ta cứ nghe ai nói gì đó là chúng ta dùng, nhưng chúng ta phải ngồi lại, chúng ta mới nói thử xem là nước, cái glycid, rồi protein, lipid, nước, muối khoáng và các vitamin, cái gì chúng ta có, cái gì không đủ. Ví dụ chúng ta hiện nay, thưa quý thầy thấy rồi đó, hiện nay chúng ta là coi như hiện nay tất cả chúng ta là đều đầu độc con của chúng ta bằng nước ngọt có ga, bằng nước ngọt của có ga. Các cháu đang cần một quả thận phát triển. Như một trước mình đã nói với quý thầy rồi đó, chúng ta sinh ra chúng ta được Thượng Đế cho chúng ta là triệu phú. Chúng ta có 2 quả thận, mỗi đơn vị có 1 triệu mỗi quả thận có 1 triệu đơn vị cầu thận. Tức là ngay từ lúc sinh ra chúng ta đã là triệu phú. Nhưng mà các đơn vị cầu thận không chịu nổi cái nước ngọt có ga hóa chất đó đâu. Nhưng chúng ta hiện nay có nhiều người mà tôi rất là đau lòng, không cho con người ta không uống nước, chỉ uống nước ngọt thay nước, người ta vẫn chấp nhận con như ta vậy. Và một ngày con người ta bị gì? Bị xơ cứng rải rác.
tức là bị hủy, cơ thể bị hủy, thần kinh bị hủy myelin, thì đến lúc đó để chữa thì không chữa được gì cả, và cháu bé chết. Cẩn thận. Thế nên chúng ta ăn lại những cái chất coi như rất là bình thường thôi, bình dị. Hiện nay chúng ta đang rất khổ vì ăn, ví dụ như mà nước Nhật người ta ăn con cá, người ta ăn con cá ngừ đại dương, tức con cá ngoài biển sạch. Còn chúng ta phải ăn con cá gần bờ, con cá mà bị Fumosa rồi bị tất cả mọi cái đều là gây nhiễm độc rất nặng thì chúng ta đang ăn. Còn cái con cá mà tốt nhất đánh ngoài đại dương thì chúng ta xuất khẩu. Thế bây giờ còn con cá mà nuôi ở hồ thì sao? Con cá mà nuôi ở hồ hiện nay thì người ta phần là coi như thải từ coi như chất thải sinh hoạt ra để nuôi cá trong hồ, cá nó còn sáng không. Đó, cho nên như vậy chúng ta tự đầu độc chúng ta. Thế bây giờ chúng ta phải ăn lại thôi. Làm giá thì trong giá là coi như chất kích thích, coi như giá. Thay vì chúng ta tự làm giá thì bây giờ thôi, các chị em chúng ta hãy vì sức khỏe gia đình tự làm giá đi để ăn. Chứ còn nếu mà làm giá cho hóa chất vô thì sẽ không tốt. Như vậy có nhiều điều lắm, có nhiều điều để chúng ta giữ được cái cơ thể khỏe mạnh. Có một điều mình không giữ được, mình chưa giữ được, mình nói thẳng với quý anh chị luôn, đó là coi như gì? Đó là bớt đi cái hỉ nộ, bớt đi cái giận dữ thì mình vẫn còn. Mình bực lắm. Khi mà mình muốn cho một ai đó tốt lên đó, mà không làm đúng là hầu như mình bực. Cho nên là cái đó là cái làm giảm thọ nhanh nhất, và cái đó là cái nguyên nhân gây ra cái chuyện uất ức và gây ra các cái cơn là coi như trúng phong đột quỵ. Thì đó là những cái chuyện không phải mọi chuyện là làm được đâu. Nhưng bây giờ khi tiếp xúc với anh chị nhiều thì mình sẽ cố gắng là coi như là để coi như là tập dần cái tính của mình. Một lần nữa là xin các anh chị qua online thông cảm, và nếu có ai cần tài liệu gì đó thì xin hãy gửi cho mình qua hòm thư Zalo mình đã đọc, thì mình sẽ cố gắng gửi cho các anh chị em tài liệu tốt nhất để quý đồng nghiệp của chúng ta có thể sử dụng thuốc nam, là một chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai, xin trân trọng cảm ơn quý anh chị em đã đến nghe, chia sẻ, đã đồng cảm với việc là chúng ta sẽ cùng nhau là coi như dùng thuốc nam. Xin trân trọng cảm ơn quý thầy cô.